đúng là thiên phú dị bẩm. Nhìn khắp thần khư đại lục, người có thể khiến thần cổ vang lên 5 tiếng cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay thôi. Quả nhiên không hổ là yêu nghiệt mạnh nhất khóa này. 5 tiếng trống vang, thiên phú tuyệt luân, chính là cấp bậc chuẩn thánh tử. Lợi hại quá. Đúng vậy, ta chính là thiên tài mạnh nhất trong tông tộc. Để bồi dưỡng ta, tông tộc đã dốc hết tất cả trí bảo, không thể có ai mạnh hơn ta được. Trưởng lão, ta muốn thử. Khoan đã. Huyền Cơ trưởng lão, ta dùng pháp nhãn nhìn thấy nhóc con ngươi không có chút căn cơ nào. Trong cơ thể đan điền có dấu hiệu vỡ nát. Phế vật như ngươi chạm vào huyền minh thần cổ chẳng khác nào lãng phí thời gian. Chủ sự trưởng lão, lôi ra ngoài. Lôi ra ngoài. Khoan đã. Uy danh của Linh Sơn Tông là đại phái lừng lẫy, sao có thể khinh suất như vậy? Ta lặn lội ngàn dặm đến bái sư, ngay cả huyền minh thần cổ cũng không dám cho ta thử một lần sao? Ngươi có nói khéo cũng vô ích. Một phế vật ngay cả đan điền cũng không có, còn muốn tham gia tuyển chọn. Đuổi ra ngoài. Trưởng lão khoan đã. Đó không phải là đệ nhất mỹ nữ của Linh Sơn Tông, Linh Tê sư tỷ sao? Sở hữu dung nhan tuyệt thế như vậy, đúng là cao không thể với tới nha. Nghe nói các đệ tử ở thánh cảnh khác để được nhìn thấy dung nhan của cô ấy tranh giành đến đầu rơi máu chảy. Hóa ra cô ấy là đệ tử của Linh Sơn Tông. Ngươi chính là giải dược duy nhất. Hôm nay chúng ta thật may mắn. Từ xưa đến nay, Linh Sơn Tông tuyển chọn đệ tử theo lệnh của tổ sư đều lấy tiếng chống huyền minh thần cổ làm chuẩn. Cho dù là thân thể phàm nhân cũng phải cho cơ hội khảo hạch. Sao không để hắn thử xem sao, rồi hãy phán đoán. Được, vậy thì thử xem sao. Để mọi người xem. Phế vật rốt cuộc vẫn là phế vật. Thằng nhóc này có là lịch gì vậy, thế mà lại khiến Linh Tê sư tỷ ra mặt cầu xin cho hắn, đúng là diễm phúc không nhỏ. Cái này với hồn đạo khí ở đấu là đại thế giới kiếp trước khá giống nhau. Không biết dựa vào ký ức tu luyện kiếp trước có thể kích động huyền minh này không? Ta nói gì rồi? Thiên phú của tiểu tử này quá kém. Nếu thần cổ có thể vang lên thì đúng là gặp quỷ rồi. Ngươi cũng chỉ có chút bản lĩnh này thôi. Con kiến như ngươi cũng chỉ dừng lại ở đây thôi. Năm tiếng vang. Sao có thể như vậy được? Một tên bệnh tật ốm yếu sao có thể bộc phát tiềm lực kinh thiên động địa như vậy? Chẳng lẽ pháp nhãn của ta nhìn nhầm rồi? Ta đã tốn mấy món linh bảo thượng phẩm để tôi luyện cho Lý Tư Văn, mới khiến hắn miễn cưỡng kích động được 5 tiếng trống vang. Kẻ phàm nhân tầm thường không có gì đặc biệt này lại làm sao làm được? Sao có thể như vậy? Lý Tư Văn ta đã hao hết vô số thiên tài địa bảo cũng chỉ kích động được 5 tiếng trống vang. Sao cái đồ tạp chủng này có thể? Mau nhìn, tiếng trống hình như không có dấu hiệu dừng lại. Sáu tiếng. Cấp bậc thánh tử. Ta chưa từng thấy bao giờ. Ôi trời, các ngươi nhìn kìa, trống đã vang lên 8 tiếng rồi. Màn trống này sắp nứt ra rồi. 8 tiếng. Ôi trời, 8 tiếng rồi. Cấp bậc chuẩn thần tử. Ôi trời, chuẩn thần tử. Có thể trở thành chuẩn thần tử, sau này ở Linh Sơn Tông chắc chắn sẽ vô cùng hiển hách. Linh Sơn Tông của chúng ta đã bao nhiêu năm chưa từng xuất hiện chuẩn thần tử rồi. Chủ sự trưởng lão, chúng ta sóng gió gì mà chưa từng trải qua, nhất định phải khống chế cảm xúc. Không thể nào. Ngươi là một phế vật, không có căn cơ gì cả, lại có thể kích động được 8 tiếng. Ảo giác.
Nhất định là ảo giác. Các ngươi nhìn kìa, huyền minh thần cổ vẫn chưa dừng lại. Chẳng lẽ tiếng trống vẫn chưa tắt sao? 9 tiếng. Tiếng thứ 9. Tiếng thứ 9 trong truyền thuyết này. Thật là không thể tin nổi. Truyền thuyết khi tuyển chọn nhập môn, người có thể kích động thần cổ vang lên 9 tiếng là vạn cổ đại đế Lâm Chân Chiêu của ngàn năm trước. Chúng ta bây giờ cuối cùng cũng đợi được một thiên tài có thể chấn hưng Linh Sơn Tông rồi. Mỗi tiếng vang của huyền minh thần cổ này lại tương ứng với một tầng hồn hoàn. Vậy trên 9 hồn hoàn đó nhất định còn có tiếng thứ 10 thông tới thần giới. Nhìn kìa, hình như còn có tiếng trống sắp bộc phát ra. Cái gì? Tiếng thứ 9 đã là giới hạn của huyền minh thần cổ rồi. Sao có thể vang lên nữa chứ? Quả nhiên như ta dự liệu. Cứ để các ngươi xem, thực lực của đấu la đại đế chuyển thế. Không thể nào. Tiếng thứ 10. Thú vị. Lại có đại năng xuất thế. Cái gọi là đạo pháp vô vi, sắc tướng luân chuyển. Tiếng thứ 10 này ẩn chứa sự vận chuyển đạo lý đại đạo của vạn vật vũ trụ. Chẳng lẽ thiên phú của hắn đã vượt qua tông chủ, đạt đến cảnh giới thần tử rồi sao? Ôi trời, mau nhìn kìa, sóng màu đang không ngừng chảy vào trong cơ thể thiếu niên này. Huyền minh thần cổ đang giúp hắn luyện hóa nhục thân. Là huyền minh thần cổ đang nhận chủ, có thể khiến huyền minh thần cổ cũng phải khuất phục hắn. Ngay cả Linh Sơn Tông chủ cũng chưa từng làm được điều này. Vị thiếu niên này tư chất siêu phàm, lập làm thần tử Linh Sơn Tông. Thế mà lại xuất hiện một vị thần tử. Nếu thần tử sau này trở thành tông chủ, vậy ta cũng nhất định được thơm lây. Từ nay vạn cổ lưu danh. Ta vừa nhìn đã biết hắn là một tuyệt thế thiên tài. Vừa nãy hoàn toàn nhờ ta đã dùng kế khích tướng ép toàn bộ thiên phú của hắn ra. Ta khinh, thật là không biết xấu hổ. Mấy trăm năm nay, Linh Sơn Tông ta xếp cuối cùng trong 3 đại tông môn. Nay thần tử xuất hiện, thời cơ quật khởi của chúng ta cũng đến rồi. Thế mà lại có cảm giác thoát thai hoán cốt, toàn thân tràn đầy sức mạnh. Chúc mừng ngươi được Linh Sơn Tông lập làm thần tử. Xin hãy cùng ta đi gặp tông chủ đại nhân. Khoan đã, hắn là một phế vật đan điền bị hủy, linh căn hoàn toàn không có, không thể nào dẫn động huyền minh thần cổ được. Hắn chắc chắn đã dùng âm mưu quỷ kế gì đó, chắc chắn là thủ đoạn gian lận mới kinh động thần cổ. Ngươi nói thần tử gian lận, có chứng cứ gì? Chứng cứ tốt nhất chính là ta và hắn đấu một trận sinh tử. Đến lúc đó, sự thật sẽ sáng tỏ. Phế vật nhà ngươi, nếu ngươi bây giờ thừa nhận ngươi là thông qua thủ đoạn gian lận dẫn động thần cổ, ta sẽ tha cho ngươi được sống. Loại công tử nhà giàu như ngươi chỉ biết dựa vào thế lực tông tộc che chở, ta gặp nhiều rồi. Lý Tư Văn đã bước vào cảnh giới trúc cơ sơ kỳ rồi, mà thần tử vẫn là một phàm nhân, ngay cả đan điền cũng không thể ngưng tụ. Hai người căn bản không cùng một đẳng cấp. Điều này không công bằng. Thần tử còn chưa ngưng tụ đan điền, sao có thể tỉ thí được? Ai nói không thể tỉ thí? Này, các ngươi nhìn kìa, là Tiết Sơn chân nhân. Vị đó đã tu luyện đến đại năng, cảnh giới bán bộ đại thừa rồi đó. Linh Sơn Tông này từ khi thành lập đến nay, tư chất thần tử chắc chắn vượt xa đệ tử bình thường. Nếu như Lâm Phong thật sự có tư chất thần tử, thì vượt cấp chiến đấu chắc chắn không phải vấn đề. Thần tử muốn đánh bại Lý Tư Văn là điều hoàn toàn không thể. Xem ra thần tử lần này lành ít dữ nhiều rồi. Bây giờ hãy để Lý Tư Văn ta thay mọi người thử xem thực lực thật sự của vị thần tử này. Vượt cấp chiến đấu căn bản không có chút cơ hội chiến thắng nào. Xem ra mình chỉ có thể đánh cược một phen thôi. Có thể ra đi dưới đao của ta cũng coi như là vinh dự cao nhất của ngươi rồi. The film was translated and narrated by M Media.
Cái gì? Thần tử có thể dùng thân thể phàm nhân đỡ được một đòn của trúc cơ kỳ. Người này là trúc cơ sơ kỳ, cao hơn mình trọn vẹn một đại cảnh giới. Huống chi khai sơn trảm của mình còn chỉ ở cảnh giới đại thành, tỷ thí rất khó có cơ hội chiến thắng. Không ngờ ngươi cũng có chút thực lực đấy chứ, có thể chặn được 3 thành công lực của ta. Nhưng mà luyện thử kết thúc rồi, ta sẽ không nương tay nữa đâu. Không ngờ trong nháy mắt lại có thể bộc phát ra khí chàng mạnh mẽ đến thế, cả không gian đều đang rung chuyển vì nó. Thằng nhóc này quả nhiên không chịu nổi rồi. Hôm nay chính là cơ hội tuyệt vời để Tư Văn dễ dàng đánh bại phàm thai này, thay thế hắn trở thành thần tử. Tư Văn, cứ dốc hết sức đi. Kiếp trước ta ở Đấu La đại thế giới cẩn trọng tu luyện đến đỉnh phong, nhưng chỉ vì ta có lòng thiện lương, cuối cùng lại bị kẻ gian hãm hại. Giờ đây trọng sinh đến đây, từ nay về sau ta nhất định phải sát phạt quả quyết, thỏa chí ân oán. Mình phải tiếp tục nâng cao cảnh giới, tham ngộ thêm lần nữa khai sơn trảm. Người nghĩ một chiêu khai sơn trảm hoàng giai hạ phẩm có thể thắng được ta sao? Chỉ dựa vào luồng đao phong yếu ớt thế này, ngay cả lực để xỉa răng cho ta cũng không đủ. Quả nhiên dễ dàng như vậy đã đạt đến cảnh giới viên mãn. Tốt quá rồi. Chán sống. Chiêu khai sơn trảm trẻ con này còn kém hơn cả sợi lông ta rụng ra. Khai sơn trảm. Chuyện gì thế này? Lý Tư Văn vậy mà lại bị khai sơn trảm đánh bay. Không ngờ lại có thể từ cảnh giới đại thành nhanh chóng đốn ngộ đến cảnh giới viên mãn. Chẳng lẽ đây chính là nâng cao công pháp chiến đấu trong truyền thuyết sao? Sao lại trong nháy mắt nâng cao đến cảnh giới viên mãn nữa rồi? Cho dù là yêu nghiệt có thiên tư cực cao cũng phải tốn vài năm mới miễn cưỡng luyện thành. Huyền Minh thần cổ quả nhiên không chọn sai người. Ta đã nói thần tử thiên tư siêu phàm mà. Không thể nào, không thể như vậy được. Huyền giai đao pháp mà ta bắt đầu luyện từ trúc cơ kỳ, sao có thể không địch lại hoàng giai hạ phẩm đao pháp của hắn được? Không thể nào, chắc chắn chỉ là may mắn thôi. Tư Văn một khi nghiêm túc lên, chỉ bằng một ngón tay thôi cũng có thể đè bẹp hắn. Tư Văn, ngươi nghiêm túc lại đi. Ngươi là phế vật duy nhất khiến Lý Tư Văn ta phải nghiêm túc đấy. Vậy ta sẽ cho ngươi ngủ đúng chỗ. Lý Tư Văn vì đánh bại thần tử mà không tiếc dùng quá sức đan điền của mình, cưỡng ép thi triển huyền giai cấm kỵ đao pháp Xích Diễm Thiểm Điện Trảm. Pháp này sẽ khiến hắn tạm thời có thực lực trúc cơ hậu kỳ, nhưng cấm kỵ công pháp một khi đã dùng thì chính là dùng trước tiềm lực. Trong khoảng thời gian 1 năm này, cảnh giới của Lý Tư Văn e rằng sẽ không còn tiến bộ thêm được chút nào. Thần tử tuy rằng thiên phú kinh người, nhưng cảnh giới tu hành vẫn còn kém quá xa. Huống chi Lý Tư Văn đã cưỡng ép đề cao cảnh giới, thần tử e rằng sẽ phải bỏ mạng tại chỗ rồi. Phế vật, đao pháp của ta nhanh như chớp, chắc hẳn đã làm mù mắt chó của ngươi rồi nhỉ? Ngươi bây giờ chỉ là một con cừu non chờ làm thịt, sắp bị ta cắt thành từng mảnh rồi. Cảm thấy sợ hãi rồi sao? Xích Diễm Thiểm Điện Trảm của ta đã khiến ngươi xoay như trong chóng rồi. Ta nói lần cuối, nếu bây giờ ngươi quỳ xuống cầu xin, ta sẽ tha cho ngươi con đường sống. Nói. Xích Diễm Thiểm Điện, kiếp trước ta cũng từng tu luyện qua hồn kỹ tương tự. Nói là gian lận mà có được. Nói công pháp của hắn tương tự với hồn kỹ kiếp trước. Để ta dùng ký ức tu luyện xem sao. Tuy không thể hoàn toàn hiểu thấu đáo được áo nghĩa của nó, nhưng có thể nhìn thấu sơ hở trong đao pháp của hắn. Từ bỏ kháng cự đi. Tư Văn, xem ra Thiểm Điện Trảm của ngươi đã bước vào cảnh giới đại thành rồi. Nhân lúc này, mau ra chiêu đi. Ngươi chịu thua đi. Ta thấy sơ hở rồi.
The film was translated and narrated by Sao có thể? Media. Cho dù mạnh mẽ đến cảnh giới như ngươi và ta, cũng không thể trong khoảnh khắc mà có thể nhìn thấu được sơ hở của Thiểm Điện Trảm. Thần tử thắng rồi. Hắn đã thành công đánh bại Lý Tư Văn. Thần tử không chỉ thành công phá giải huyền giai đao pháp, mà còn chỉ dùng một chiêu nhập môn khai sơn trảm là có thể vượt cấp đánh bại đối thủ. Thiên phú của hắn thật sự là khó lường. Tư Văn, mau tỉnh lại đi. Hỗn trướng, dám đánh bị thương đệ tử dự bị của ta. Tội này đáng chu. The Ta không film phải was hỗn trướng. translated and Ta tên là Lâm narrated Phong. by Media. Rõ ràng là hắn ta ép ta trước. Ngươi lại quay ngược lại muốn trách ta. Các ngươi sinh ra làm người, nhưng việc làm lại không phải là việc của ngươi. Ngươi lại dám mắng lão phù không phải là người. Tiểu tử, ta khuyên ngươi nên tự lo cho bản thân đi. Phạm việc đều có đạo lý của nó. Ngươi dựa vào cái gì? Lâm Phong này tuy rằng là thần tử, nhưng đã đắc tội với Tiết Sơn chân nhân. E rằng những ngày sau này sẽ không dễ chịu đâu. Tiết Sơn chân nhân là một đại năng cấp đại thừa. Tương truyền ông ấy nhận được sự khai sáng từ những đoạn phim ngắn dưới nhân gian, độc sáng ra một loại công pháp tuyệt thế, ngạo nghễ đứng trên các thánh địa chư thiên, tên là Thiết Sơn Kháo. Pháp kháo này quỷ mị đa biến, tính mê hoặc cực mạnh. Một kháo đánh xuống, đủ sức khiến tu sĩ Nguyên Anh kỳ tan thành cho bụi. Nếu ngươi đã cố chấp không tỉnh ngộ, vậy thì đừng trách lão phu. Thiết Sơn Kháo. Ngươi đánh lén ta. Ngươi cũng chẳng làm việc của con người. Rõ ràng là ngươi nói muốn động thủ trước, lại đi đánh lén ta. Một lão già 1300 tuổi. Làm như vậy có hay không? Như vậy không tốt. Người trẻ tuổi, bây giờ ta sẽ cho ngươi biết thế nào là chọc vào người không nên chọc. Người chịu đau đớn chỉ có thể là chính ngươi. Tiết Sơn chân nhân này lại dùng cảnh giới đại thừa để bắt nạt một tu sĩ luyện khí kỳ, thật quá vô liêm sỉ. Quỳ xuống. Không ngờ lại có thể chống đỡ được uy áp của Tiết Sơn chân nhân lâu như vậy. Thật không thể tin nổi. Vẫn chưa quỳ xuống cầu xin tha mạng sao? Vậy thì ngủ đi. Ta đã ngủ một lần rồi. Nếu đã có thể sống lại một lần nữa, Lâm Phong ta tuyệt đối không quỳ gối vì bất kỳ ai. Không ai có thể khiến ta cúi đầu nữa. Ta là Lâm Phong. Nhất định phải bảo vệ thiên tài Lâm Phong này. Hỗn xược, Hồng Hưng lão tổ. Thiên phú của thần tử lại kinh động đến lão tổ. Tham kiến Hồng Hưng lão tổ. Đệ tử tham kiến Hồng Hưng lão tổ. Ngươi lại dám ra tay với thần tử, là không coi tông quy của Linh Sơn tông ta ra gì sao? Lão tổ, đệ tử không dám. Nhưng tiểu tử này, Lâm Phong được Huyền Minh thần cổ chọn chúng, là người có thiên bẩm, đã là thần tử được công nhận. Ngươi lại dám công khai mạo phạm thần tử, đáng tội gì? Đệ tử biết tội, vậy còn không mau đền tội với thần tử? Xin lỗi. Thần tử đại nhân, tiểu nhân có mắt không thấy Thái Sơn, vừa nãy chỉ là muốn thử một chút đạo tâm của thần tử, chứ không thật sự làm hại người. Vẫn mong người tha tội. Lão già này lại đang tính toán gì đây? Vậy thì phạt ngươi đến Linh Hoa Các tưới phân 3 ngày đi. Được. Đệ tử từ nhỏ đã là một tay giỏi tưới phân rồi. Đệ tử thích tưới phân nhất. Lâm Phong, đi cùng ta gặp tông chủ đi. Vâng. Động phủ Linh Sơn Tông. Lâm Phong, hôm nay ngươi đã trở thành thần tử, cũng là ứng cử viên cho vị trí tông chủ Linh Sơn Tông. Tông chủ tương lai của Linh Sơn Tông ta, những lão tổ thánh nhân này đều là cường giả thời thượng cổ. Lão tổ Đông Tinh, tu vi sớm đã bước vào cảnh giới thánh nhân. Ngươi có thể chọn một trong số họ làm sư phụ sau này của ngươi. Cái gì? Những lão tổ này đều là cảnh giới thánh nhân sao? Chắc hẳn tương đương với cảnh giới phong hào đấu la của đấu la đại thế giới. Lạ thật, thần tử trông có vẻ bình thường như vậy. Thiên phú và căn cơ thậm chí còn không bằng một số đệ tử ngoại môn. Thần tử bẩm sinh đan điền không đủ, cho dù tu luyện có tinh tiến đến đâu, cả đời cũng chỉ có thể là một võ giả dừng lại ở luyện khí kỳ. Nhưng chúng ta tận mắt chứng kiến
Lâm Phong đã đánh bại chuẩn thánh tử Lý Tư Văn. Ngay cả Huyền Minh thần cổ cũng nguyện nhận thần tử làm chủ. Chắc hẳn thần tử mang trên mình nhân quả sâu xa. Chỉ là pháp nhãn của chúng ta không nhìn thấu được mà thôi. Thần tử, ngươi nếu có thể bái nhập môn Hạ Hồng Hưng của ta sẽ đem Hạo Nam Thạch, Thiên Niên Linh Bảo đến từ Đồng La Đại Lục tặng cho ngươi tôi luyện. 500 năm sau nhất định có thể thành công phục hồi đan điền. Hay là bái nhập môn Hạ Đông Tinh của ta đi. Có Đông Tinh Giao Dương thần công của ta tương trợ, trùng tụ đan điền chỉ cần 300 năm. Ta xuất ra 3 vạn viên huyết long kết tinh. Thần tử có nguyện bái ta làm sư phụ không? 3 vạn kết tinh thì sao chứ? Ta sẽ đem 10 vạn viên Cửu Thiên Thần Ngọc luyện hóa cả đời hiến ra. 100 năm sau nhất định có thể phục hồi đan điền. Kính chào các vị lão tổ. Thần tử đại nhân. Tiết Sơn, không phải phạt ngươi đến Linh Hoa Các tới phần sám hối sao? Sao ngươi lại đến đây? Bẩm báo Hồng Hưng lão tổ, đệ tử đã hoàn thành hình phạt trước thời hạn. Hơn nữa cũng là tâm yêu tài khó nhịn. Mong các vị lão tổ cho vãn bối một cơ hội, đừng tranh với đệ tử. Thần tử, chỉ cần người bái ta làm sư phụ, ta không chỉ có thể giúp người phục hồi đan điền, mà còn có thể khiến người ngộ đạo trong cực lạc. Không thể xem nữa là phạm quy rồi. Thế nào thần tử? Chỉ cần người bái ta làm sư phụ, những tuyệt sắc gia nhân này sẽ không phân biệt ngày đêm, trợ giúp người tu luyện. Thần tử tu luyện là đan điền, phòng trung bí thuật này, hay là người tự mình hưởng thụ đi? Ai đang nói bậy đấy? Thanh Hòa. Là Thanh Hòa trưởng lão. Phải mất cả 100 năm. Chờ thần tử phục hồi đan điền, e rằng đã sắp biến thành một bộ xương già rồi. Thần tử, ta có hỗn độn đao quyết. Nếu thần tử thiên phú đủ cao, 10 năm là đủ. 10 năm? Thanh Hòa, sao có thể nói càn? Thanh Hòa, ngươi một cảnh giới hóa thần nhỏ nhoi, có thể có bản lĩnh gì? Ta thấy ngươi không chỉ là người tàn phế, mà đầu óc cũng không tốt. Thần tử, hỗn độn đao quyết mà ta tu luyện là diệu pháp vô thượng của Linh Sơn Tông, có thể giúp ngươi nhục thân trọng tạo, lấy đao thay thế đan điền. Một khi tu thành cảnh giới viên mãn, còn có thể đúc thành bất diệt đao thể, đệ nhất vô lượng thần thể tam giới. 10 năm là có thể phục hồi đan điền. Vậy còn chờ gì nữa, bái Thanh Hòa làm sư phụ thôi. Hỗn độn đao quyết là đao pháp cực kỳ khó lĩnh ngộ, từng có vô số thiên tài đỉnh cấp chọn tu luyện nhưng đều không thể lĩnh ngộ. Thậm chí có người còn bị đao ý phản phệ, quả thực là tự đâm đầu vào ngõ cụt. Kính chào các vị lão tổ, đệ tử nguyện ý thử một lần bái Thanh Hòa làm sư phụ, lĩnh ngộ hỗn độn đao quyết ngay tại chỗ. Cái gì? Lĩnh ngộ ngay tại chỗ? Hoang đường. Cho dù là vạn cổ đại đế Lâm Chân Chiêu, người có thiên tư siêu phàm, khi lĩnh ngộ hỗn độn đao quyết cũng ít nhất phải mất vài tháng. Một lũ nói bậy, còn muốn lĩnh ngộ ngay tại chỗ ý nghĩa của hỗn độn đao quyết, quả thực là chuyện hoang đường của kẻ si. Xin sư tôn truyền thụ cho đệ tử hỗn độn đao quyết. Toang rồi, căn cơ của thần tử lại kém như vậy. Vừa rồi khoác lác hơi quá rồi. Thần tử, ta đã đem hỗn độn đao quyết truyền vào thức hải của ngươi, bây giờ ngươi có thể lĩnh ngộ rồi. Vâng, sư tôn. Phương pháp tu luyện của hỗn độn đao quyết này là dẫn lực, dùng đao thay thế đan điền. Cái này tương đương với khí hồn sư khí vũ hồn trong Đấu La Đại thế giới ở kiếp trước. Tu luyện hỗn độn quyết ta lĩnh ngộ rồi. Ngay cả một chút cảm ứng cũng không hiển hiện, sao có thể dễ dàng tu luyện như vậy? Thanh Hòa, ngươi thật vô lý. Nếu thần tử không thể lĩnh ngộ, làm đứt đoạn thiên tư, ngươi chính là tội nhân của Linh Sơn Tông ta. Thằng nhóc này, ta còn chưa giảng cho ngươi nguyên lý vận dưỡng, sao ngươi đã bắt đầu tu luyện rồi? Cái gì? Thiên địa linh khí bắt đầu cuồn cuộn. Đây là dị tượng lĩnh ngộ áo nghĩa của hỗn độn đao quyết. Mau nhìn, tu vi của hắn đang nhanh chóng tăng lên, hình như có thể thấy sơ hình đao thể rồi. Chỉ trong chốc lát,
lại đạt đến tầng thứ nhất của hỗn độn đao quyết. May quá, cuối cùng cũng khoác lác thành công rồi. Mau nhìn, thần tử lại còn đang tăng lên. Ôi trời, thần tử đã đạt đến tầng thứ 10 của hỗn độn đao quyết rồi. Không chỉ vậy, nhục thân của thần tử đang trọng tạo, đã từ luyện khí trung kỳ tăng lên luyện khí kỳ viên mãn rồi. Năm đó ta mất 5 năm mới miễn cưỡng làm được. Quá chấn động rồi. Một ngày tăng 10 tầng cảnh giới, ngay cả vạn cổ đại đế Lâm Chân Chiêu cũng chưa từng làm được. Linh Sơn Tông chúng ta chắc chắn sẽ quật khởi. Thiên địa dị động. Đây là vị đại năng nào đang đột phá đại cảnh giới vậy? Thật không thể tin nổi. Dị tượng vạn vật chi thủy, thiên nhân hợp nhất này đã mấy chục năm rồi chưa thấy. Chắc chắn có cao nhân ở Linh Sơn Tông giác ngộ ra cảnh giới trí cực. Thế nào rồi? Giờ đây thần tử có thể bái ta làm sư phụ rồi chứ? Không được. Thần tử thiên tư chắc tuyệt, tuy đạt đến cảnh giới một ngày 10 tầng, nhưng đó chỉ là mới lĩnh ngộ sơ bộ mà thôi. Việc tu luyện hỗn độn đao quyết càng về sau càng khó đột phá. Ngoại trừ vạn cổ đại đế Lâm Chân Chiêu ra, không có bất kỳ ai có thể tu thành cảnh giới viên mãn. Thanh Hòa, người tu luyện 200 năm cũng không có thành tựu, cuối cùng còn bị đao ý phản vệ, cả đời chỉ có thể sống qua ngày trên xe lăn. Cái gì? Đạo ý sẽ có phản vệ sao? Sao người không nói sớm? Linh Sơn Tông chúng ta chờ đợi mấy trăm năm mới sinh ra thần tử mới này. Nếu như ngài ấy không thể thành tựu, thì Thanh Hòa ngươi chính là tội nhân truyền kiếp của Linh Sơn Tông. Thần tử, e rằng ngài vẫn nên bái lão phù làm sư phụ. Tỏa tinh cố dương càng không thành vấn đề. Một khi thất bại, thì Linh Sơn Tông chúng ta sẽ hoàn toàn mất đi hy vọng quật khởi. Hơn nữa Thanh Hòa tuy là trưởng lão, nhưng trong tông môn tư lịch vẫn còn non, tuyệt đối không đạt tới tư cách thu thần tử làm đồ đệ. Nếu người nhất quyết bái sư, thì chỉ có thể lấy thân phận đệ tử bình thường gia nhập. Đãi ngộ thật là một trời một vực nha. Mặc dù tu luyện hỗn độn đao quyết rủi ro rất lớn, nhưng đây là cách giúp ta phục hồi đan điền nhanh nhất. Cá và chân gấu không thể có cả hai. Xem ra ta phải đánh cược một phen. Nếu đã như vậy, thì đệ tử nguyện ý từ bỏ vị trí thần tử. Ta cứ tưởng tiểu tử ngươi là một thiên tài, không ngờ lại là một siêu cấp đồ ngu, lại bái phế vật Thanh Hòa kia làm sư phụ. Thần tử là vinh quang vô thượng của Linh Sơn Tông, có biết bao nhiêu đệ tử khát khao có được địa vị này không? Nếu như từ bỏ địa vị thần tử, ngươi chính là một đệ tử bình thường, đãi ngộ một trời một vực đấy. Bảo kiếm sắc bén từ mài giũa mà ra, đệ tử chính là muốn chứng minh với Linh Sơn Tông, cho dù Lâm Phong ta không còn là thần tử, cũng không thể ngăn cản ta sau này chứng đắc đại đạo. Nếu như chút thử thách như vậy đều không chịu đựng nổi, thì làm sao có thể giúp Linh Sơn Tông ta một lần nữa quật khởi đây? Quả không hổ là thần tử được. Huyền Minh thần cổ chọn chúng. Loại dũng khí và phách lực này, nhìn khắp 4 đại thánh cảnh cũng khó mà tìm ra được một người như vậy nữa. Chúng ta tu hành mấy ngàn năm, tâm tính lại không bằng một tiểu bối. Ôi trời, thật quá hổ thẹn. Vậy thì cứ theo lời thần tử đi. Lâm Phong, sau này ngươi chỉ là đệ tử thân truyền của Thanh Hòa trưởng lão. Vâng, cũng không biết lựa chọn hiện tại là đúng hay sai. Xem ra ta phải đánh cược. Tôn, vậy chúng ta có nên tiến vào tu luyện trúc cơ kỳ không? Vẫn chưa phải lúc. Sao lại nói vậy? Hỗn độn đao quyết là công pháp bá đạo nhất của Linh Sơn Tông. Người thường nếu tu luyện đạt đến tu vi hiện tại của con thì đã sớm bước vào cảnh giới trúc cơ kỳ rồi. Nhưng Đồ Nhi, con không giống. Đan điền bị hủy của con có thể giúp con áp chế cảnh giới. Trước khi chưa phục hồi hoàn toàn, có thể thông qua tu luyện nhiều công pháp hơn để tích lũy lực lượng đan điền. Nếu muốn chứng đắc đại đạo, xem ra ta cũng phải ở luyện khí kỳ đạt đến vạn cân lực lượng đan điền mới được. Dĩnh Kỳ, tiểu sư muội của Thanh Hòa Phong,
Sư tôn, đây là ai? Sao lại giống sư muội kiếp trước của ta đến vậy? Sư tôn, đến đúng lúc quá. Lâm Phong, đây là con gái nuôi của ta, Dĩnh Kỳ, sau này con cứ gọi nó là sư muội đi. Dựa vào đâu? Rõ ràng là con đến trước mà. Hắn phải gọi con là sư tỷ mới đúng. Kiếp trước sư muội vì cứu ta mà bị kẻ ác hãm hại, không ngờ chuyển thế đến đây. Kiếp này để ta bảo vệ muội nhé. Sư muội. Chào muội. Lâm Phong có tư chất thần tử, đợi sau này nó chứng đắc đại đạo, con cũng chắc chắn sẽ được lợi. Gọi nó một tiếng sư huynh, không thiệt đâu. Sư huynh. Được rồi, Dĩnh Kỳ, dẫn sư huynh đến Huyền Thiên Các, chọn một món binh khí vừa tay, đi nhanh về nhanh nhé. Vâng, sư tôn. Thần tử gì chứ? Nghe nói chỉ là một phàm nhân, đến đan điển cũng bị phế thôi mà. Chẳng lẽ pháp nhãn của sư tôn bị che mờ rồi sao? Đứng lại. Các ngươi là ai? Nếu ngươi đã thành tâm thành ý muốn hỏi, vậy ta sẽ đại phát từ bi nói cho ngươi biết, để ngăn chặn Linh Sơn Tông bị phá hoại, quán triệt sự chân thật và thiện ác của tu chân. Chúng ta chính là... Ta là Lưu Trí. Lưu Trí. Ta là Vương Lương. Vương Lương. Lưu Trí, sao lại là ngươi nữa vậy? Dĩnh Kỳ sư muội, ta đã chờ ở đây lâu lắm rồi. Hai tên ngốc này là đồ đệ của Tiết Sơn chân nhân ở Tiêu Giao Phong, thường xuyên bắt nạt Thanh Hòa Phong chúng ta. Nhưng huynh đừng sợ, có muội ở đây. Tiểu sư muội, hôm nay muội không thể từ chối tấm chân tình của ta nữa đâu nhé. Sư huynh, hôm nay nếu cô ta không nghe lời huynh, đệ nhất định sẽ trói cô ta lại, gửi đến động phủ cho huynh. Này, nghe rõ chưa? Mau đi theo chúng ta, các ngươi bị bệnh hả? Đây là Linh Sơn Tông, không phải là sơn trại thổ phỉ nào đó. Dựa vào đâu mà các ngươi muốn làm gì thì làm, khốn kiếp. Dựa vào tấm chân tình của sư huynh ta dành cho ngươi, chỉ dựa vào sư phụ Thanh Hòa què của ngươi, vẫn chỉ là hóa thần kỳ viên mãn. Còn sư tôn Thiết Sơn chân nhân của chúng ta đã sớm đột phá hóa thần cảnh rồi. Không bắt ngươi quỳ xuống đã là nể mặt ngươi lắm rồi đấy. Ta khinh. Các ngươi là cái thá gì chứ? Còn muốn chúng ta dập đầu với các ngươi hả? Sư huynh, tiểu nương tử này, đệ sẽ thay huynh dạy dỗ một chút. Dạy dỗ xong rồi sẽ đưa cô ta lên giường cho huynh. Ngươi, quá đáng. Chỉ là một luyện khí kỳ nhỏ nhoi, cũng dám kiêu ngạo trước mặt trúc cơ sơ kỳ chúng ta. Hôm nay ta sẽ cho ngươi biết quy củ. Không sao chứ? Không sao. Chẳng trách tiểu sư muội cứ không chịu theo ta. Chẳng lẽ ngươi chính là cái tên phế vật đó? Dĩnh Kỳ, muội hồ đồ rồi. Đến đan điền còn không có, sao xứng với muội được? Đúng vậy, chỉ là một tên phế vật. Chắc là con cháu của gia tộc lớn nào đó, chỉ có chút tiền thôi, cứ lẽo đẽo theo sau sư muội, lẽo đẽo như một con cẩu. Tiểu bối vô tri, sư muội có thiên tư quốc sắc, cũng là thứ người có thể trèo cao được sao? Quyền cấp công pháp của ta đã luyện đến đại thành, còn ngươi một thứ rác rưởi đến đan điền còn không có. Về nhà soi gương đi. Nhìn cái dáng vẻ đờ đẫn như khúc gỗ của ngươi kia, chắc chắn là bị dọa cho ngây người rồi. Sư huynh, đệ thấy hắn tè ra quần rồi thì phải. Chúng ta còn phải đi Huyền Thiên Các. Đang gấp. Cùng lên đi. Cái gì? Muốn một mình đối chiến với hai trúc cơ sơ kỳ? Huynh ấy điên rồi sao? Phế vật, không biết trời cao đất dày. Thiết Sơn kiếm pháp, huyền cấp công pháp mà chúng ta luyện đã đạt đến cảnh giới đại thành, kết hợp nhuần nhuyễn với Thiết Sơn kháo, do sư tôn Thiết Sơn chân nhân truyền dạy, tĩnh như hổ năm. Không quá hai chiêu sẽ khiến đầu ngươi rơi xuống đất. Thiết Sơn kiếm pháp. Truyền thuyết nói Thiết Sơn kiếm pháp và Thiết Sơn kháo của Thiết Sơn chân nhân cùng một mạch truyền thừa, mỗi lần vung kiếm như một đợt sóng lớn ập đến, xử người vô hình, vừa thấy máu đã ngủm.
Khi rút đao ra, lại không cảm nhận được một chút linh lực nào. Quả nhiên là một phế vật. Hôm nay sẽ cho người biết kết cục của kẻ làm kẻ theo đuôi là gì. Chịu trận đi. Kiếm khí bộc phát từ trúc cơ sơ kỳ, đủ sức nghiền nát tất cả tu sĩ luyện khí kỳ. Huống chi còn là Lâm Phong không có đan điền. Xem ra huynh ấy tiêu chắc rồi. Sao có thể chứ? Một phàm nhân ngay cả đan điền cũng không có, chỉ dựa vào một thanh đồng nát sắt vụn lại đỡ được hóa khôn kiếm pháp với 5000 khí lực. Không thể nào. Hắn thật sự là luyện khí kỳ sao? Mất đi đan điền lại mạnh đến vậy, rốt cuộc là yêu nghiệt phương nào? Cái gì? Đây chính là dấu hiệu của hỗn độn đao quyết tầng 10. Sao có thể chứ? Chẳng lẽ huynh ấy vừa mới nhập môn đã đạt đến cảnh giới 10 tầng trong một ngày sao? Đến lượt ta rồi. Hóa ra dưới sự gia trì của hỗn độn đao quyết, phàm thể của Lâm Phong đã được trọng tạo. Linh khí trời đất hội tụ, cuối cùng hóa thành phong nhận. Chỉ với đao pháp hoàng giai hạ phẩm đã vung ra gần 7000 cân khí lực, khiến hai đệ tử trúc cơ sơ kỳ hoàn toàn bị nghiền nát. Không được, sao có thể nảy sinh cảm giác đối với người mới quen chứ? Phải giữ vững định lực, tuyệt đối không thể để huynh ấy nhìn ra ta có bất kỳ điều gì khác thường. Ngươi làm gì vậy? Ta chỉ nhắc nhở hai vị. Quần bị ướt rồi. Lâm Phong, ngươi sau này còn dám quấy rầy tiểu sư muội của ta nữa không? Sau này còn dám xuất trận đi hèn như vậy nữa không? Không dám nữa. Không dám nữa. Chúng ta không dám nữa rồi. Chúng ta đi ngay đây. Sư huynh, cảm ơn huynh nhé. Trông tuyệt quá đi. Những binh khí này vô cùng lợi hại đó. Huyền Thiên Các. Đây chính là Huyền Thiên Các. Cũng khá náo nhiệt đấy chứ. Sư tỷ, lại gặp mặt rồi. Chào đệ, ta tên là Trương Linh Tê. Ở hội trường tuyển chọn đệ tử, ta đã được chứng kiến thiên phú tuyệt thế của đệ. Chắc chắn sau này đệ nhất định có thể chứng ngộ đại đạo. Được. Cảm ơn sư tỷ. Lâm Phong, lại đây. Linh Tê sư tỷ bình thường luôn lạnh lùng vô cùng. Gặp phải thằng nhóc này, sao lại còn chủ động chào hỏi hắn? Thằng nhóc này từ mấy kiếp mới có được phúc phận này. Không ngờ có thể nhận được sự yêu ái của Linh Tê sư tỷ. Cái gì mà đệ nhất mỹ nữ, ta thấy cũng chẳng ra sao. Bọn ta theo đuổi lâu như vậy đều không thể chiếm được trái tim tỷ ấy. Cái tên phế vật này dựa vào cái gì chứ? Tên phế vật này vì gian lận mà bị phế bỏ vị trí thần tử, bây giờ còn mặt mũi ra ngoài khoe mẽ. Lát nữa khi kiểm tra khí lực, hắn nhất định sẽ lộ tẩy. Đúng vậy, Linh Tê sẽ thấy được bộ mặt thật của hắn. Đệ dám nói chuyện ngày hôm đó ra ngoài, ta nhất định sẽ không tha cho đệ. Rõ ràng ta mới là người bị hại mà. Sư đệ, chắc hẳn đệ đến để chọn binh khí và công pháp đúng không? Tình cờ hôm nay do ta chủ trì kiểm tra khí lực, mời đi theo ta đến đây. Đây chính là Huyền Vũ Linh Cầu có thể đo lường giá trị khí lực cảnh giới luyện khí kỳ. Tương truyền được luyện hóa từ cốt cách của linh thú hiếm có. Huyền Thiên Các sẽ tự động phối hợp với binh khí tương xứng với thiên phú giá trị khí lực của đệ. Vậy ta thử trước đây. Dĩnh Kỳ, phế vật của Thanh Hòa Phong, thì đừng đến đây làm trò cười nữa. Ta thấy ngươi nên tiết kiệm chút sức lực, về nhà thêu hoa đi. Mở to mắt của các ngươi ra mà nhìn cho kỹ đây. Lôi hỏa trưởng. Là ngân quang. Ít nhất phải có giá trị khí lực trên 1000 cân mới xuất hiện ngân quang đó. 3000. 3000 sao? Đây là trình độ cảnh giới luyện khí hậu kỳ. Không ngờ trình độ luyện khí kỳ trung kỳ của cô ta lại có thể đánh ra giá trị khí lực như vậy. Dĩnh Kỳ sư muội, chúc mừng.
Chỉ vỏn vẹn 1 năm đã đạt đến 3.000 giá trị khí lực. Thật đáng nể. Đa tạ. Sẽ xuất hiện thần binh gì đây nhỉ? Là Hỏa Lân kiếm. Là đệ tử nhập môn, có thể nhận được thần kiếm trung phẩm của kiếm thánh thượng cổ đã rất ghê gớm rồi. Ít thấy nên làm quá thôi. Là thiên tài thái tử Lý Thái Hư. Chỉ dùng thời gian 1 năm, Lý Thái Hư, đại sư huynh của Linh Sơn Tông, đã đạt đến cảnh giới luyện khí kỳ đại thành. 3.000 cân còn có gì đáng kinh ngạc. Đúng là chưa thấy sự đời bao giờ. Ta lấy được danh thiếp của Thái Hư rồi. Vui quá. Khuôn mặt ngạo nghễ bất kham của huynh, bước đi phong độ nhẹ nhàng. Từng hơi thở của huynh đều đánh thẳng vào tâm hồn muội. Thái Hư sư huynh thật sự rất đẹp trai. Các cô nương đều điên rồi sao? Đây không phải là Lâm Phong bị tước bỏ vị trí thần tử sao? Hóa ra hắn chính là Lâm Phong. Trông cũng bình thường thôi mà. Một phàm nhân ngay cả đan điền cũng không có, tông chủ không đuổi hắn ra khỏi Linh Sơn thánh cảnh đã là nhân từ lắm rồi. Đúng vậy, Lâm Phong, ngươi cũng không thấy xấu hổ sao? Nếu ta bị tước bỏ vị trí thần tử, ta còn không có mặt mũi gặp ai nữa. Ta có thể làm chứng, Lâm Phong quả thật là tự mình từ bỏ. Thiên phú của đệ ấy không cần nghi ngờ. Thiên phú có hay không ta không rõ, nhưng có thể từ bỏ vị trí thần tử, đủ để chứng minh đầu óc của hắn nhất định là bị lừa đá rồi. Lâm Phong, nếu ngươi công khai thừa nhận vị trí thần tử là bị tước bỏ, ta còn kính ngươi là một hảo hán. Nếu ngươi cho rằng bản thân chính là một kẻ thiểu năng trí tuệ, thì ta cũng không còn cách nào. Sư huynh của ta đến để chọn binh khí, chứ không phải đến để cãi nhau với mấy kẻ đàn bà chua ngoa nào đó. Đàn bà chua ngoa? Ngươi mắng ai đấy? Ta mắng người đấy. Thái Hư, nói gì về ta cũng được, dám nói ta hư sao? Ta không thừa nhận. Hôm nay ta sẽ cho các ngươi xem thế nào là sức mạnh của cảnh giới đại thành luyện khí kỳ. Khí chàng thật mạnh mẽ, quả không hổ danh là đạt đến cường giả cảnh giới luyện khí đại thành. Đây thật sự là người mới tu luyện 1 năm sao? Lợi hại quá. Tám ngàn sao? Chỉ còn một chút nữa là đạt đến kỷ lục đo lực cao nhất của đồng kính, 9.000 cân, từ chất trời ban. Đây là chiến lược siêu mạnh, điều mà bao nhiêu đệ tử luyện khí kỳ 10 năm cũng không đạt được. Thái Hư, chẳng hư chút nào. Thái Hư, chẳng hư chút nào. Xem ra thiên phú siêu cấp mà ta thể hiện ra đã khiến ngươi kinh ngạc rồi. Thế nào hả Lâm Phong? Bây giờ ngươi kinh ngạc đến mức cằm sắp rớt xuống rồi phải không? Ôi trời, đó chính là thần binh tối thượng, đến từ đại lục truyền kỳ. Tương truyền là thần binh tối thượng mà hoàng tử thành Sa Ba Khắc đã dùng khi đổ sát Long Thần. Tương truyền hắn vùng một đao có thể quét ngang 999 tu sĩ luyện khí kỳ. Lâm Phong, ngươi dù sao cũng từng làm thần tử một ngày, sao không thể hiện thực lực ra cho mọi người xem đi. Hôm nay khi đối đầu với đệ tử Tiêu Giao Phong, giá trị khí lực mà Lâm Phong bộc phát chắc phải đến 7.000 cân. Nếu như thua Lý Thái Hư trước mặt đông đảo mọi người, chắc chắn sẽ bị gán cho danh hiệu thần tử yếu nhất lịch sử, e rằng sẽ trở thành trò cười trong mấy trăm năm. Nghe nói sư phụ ngươi tu luyện nửa năm mới đạt đến tầng thứ nhất của hỗn độn đao quyết, còn ngươi mới nhập môn, chắc hẳn ngay cả hỗn độn đao quyết cũng chưa bước vào cảnh giới sơ bộ. Ta cứ ngồi đây chờ xem trò cười của cái tên phế vật như ngươi. Vốn dĩ định khiêm tốn chọn binh khí, nhưng các ngươi cứ ép ta,
Được rồi, vậy ta sẽ thỏa mãn tâm nguyện của các ngươi, là một phen vang dội. Cú đấm này sắp phun ra rồi, mà vẫn không cảm nhận được chút linh khí điều động nào. Thiên phú kém cỏi như vậy, e rằng ngay cả đồng kính cũng không có phản ứng. Thái hư sư huynh, lời này sai rồi. Người ta chính là thần tử, có thể khiến thần cổ vang lên 10 tiếng đó. Chúng ta nên tin tưởng hắn. Sao có thể chứ? Một kẻ thì biếm thấp, một kẻ thì phùng sát. Hai tên bại loại, phối hợp cũng khá ăn ý. Đồng kính quả nhiên không có phản ứng. Một thần tử ngay cả giá trị khí lực cũng không đo được. Thật là trò cười lớn nhất thiên hạ. Lần này hỏng rồi. Sư huynh lần này thật sự sẽ trở thành trò cười trăm năm. Cũng là kim quang, không biết sẽ có bao nhiêu giá trị khí lực. Không cần hoảng, cho dù là kim quang thì ta cũng nắm chắc phần thắng. Dù sao thực lực của ta đã đạt đến luyện khí kỳ đại thành rồi. 1 vạn. 1 vạn. Cái gì? 1 vạn? Trời ơi, kỷ lục của Huyền Vũ Linh Cầu đã bị phá vỡ rồi. Đây là thiên tư cỡ nào? Quá lợi hại rồi. Dựa theo giá trị khí lực hiện tại đo được, Lâm Phong trong vỏn vẹn 1 ngày đã đạt đến cảnh giới luyện khí kỳ viên mãn. Đây tuyệt đối là tư chất của thần tử. Mới chỉ 1 vạn. Nếu là ta của kiếp trước, chỉ một Huyền Vũ Linh Cầu còn con, ta có thể nghiền nát trong nháy mắt. Cũng không biết khi nào mới có thể khôi phục thực lực. Đáng ghét. Ta khổ tu 1 năm, ăn trộm mấy chục viên ngộ thần đan của sư phụ mới đạt đến luyện khí kỳ đại thành. Không ngờ cứ như vậy bị Lâm Phong, người chỉ luyện 1 ngày, nghiền nát. Thần binh bắt đầu nhận chủ rồi. Rốt cuộc là thần binh gì vậy? Chẳng lẽ là thanh thần binh đó? Đây, sao lại là một thanh đao gãy rỉ sét? Một thanh đao rèn, ngay cả hạ phẩm cũng không phải. Phế vật như ngươi, chi bằng cầm thanh đao phế này, mau đến phòng bếp trong Linh Sơn băm thịt đi thôi. Mặc dù thanh đao gãy này giống như một khối đồng nát sắt vụn, nhưng ta lại mơ hồ cảm nhận được bên trong ẩn chứa linh lực nào đó. Chắc hẳn là một món thần binh thượng cổ bị bỏ rơi. Là Diệt Thiên Trảm Long Đao. Đúng vậy, truyền thuyết vạn cổ đại đế Lâm Chân Chiêu, lão tổ Hoàng Hà chính là dùng đao này thành công ngăn chặn Hồng Hoang Ma La muốn nuốt chửng tam giới. Lâm Phong này mặc dù có được Diệt Thiên Trảm Long Đao, cực phẩm thần binh này, nhưng thanh đao này đã sớm bị gãy trong trận đại chiến thượng cổ, lại còn vì dính máu Ma La mà bị phủ bụi. Hiện giờ chỉ là một khối sắt vụn mà thôi. Vận khí của Lâm Phong này cũng quá tệ rồi nhỉ. Thế mà lại lấy được thanh Trảm Long Đao đã phủ bụi từ lâu. Trưởng lão Trường Mi, muốn khiến Trảm Long Đao tái hiện ánh sáng rực rỡ, phải lĩnh ngộ đao ý của vạn cổ đại đế, cần vận chuyển đan điền để dùng khí tế luyện thần binh này. Điều này đối với Lâm Phong, người đã bị tổn hại đan điền hoàn toàn, căn bản là không thể. Giống như lấy được một cây que cờ lửa. Thanh đao này chắc chắn không đơn giản. Chỉ cần tế luyện nó, nhất định có thể giúp ta nâng cao cảnh giới. Đến lúc đó có thể dùng đao này chống lại cường địch, bù đắp khuyết điểm đan điền không đủ của ta. Cái gì? Chẳng lẽ hắn định tế luyện binh khí trước mặt mọi người? Cái gì? Cảnh này quen quá. Chẳng lẽ hắn lại sắp lĩnh ngộ ngay tại chỗ sao? Chúng ta đã từng thấy Lâm Phong đốn ngộ hỗn độn đao quyết ngay tại chỗ, nhưng đây là đao ý của vạn cổ đại đế. Nhìn khắp thánh cảnh, không ai có thể lĩnh ngộ được áo nghĩa của nó. Đối với một người ở luyện khí kỳ như hắn mà nói là không thể nào. Lâm Phong này lại dám tế luyện Trảm Long Đao. Đứa trẻ này tuy thiên phú siêu phàm, nhưng sao có thể ngạo mạn đến mức tế luyện ngay tại chỗ Trảm Long Đao của vạn cổ đại đế chứ? Dù mạnh như Trường Mi ta cũng cần mượn nhờ.
linh lực thiên địa để tế luyện. Cho dù là vậy, thì ta cũng đã dùng mấy chục năm mới luyện thành một món pháp khí thượng phẩm. Uổng công ta trước đây đã xem trọng hắn như vậy. Không ngờ bây giờ lại dám từ bỏ vị trí thần tử. Hơn nữa chỉ mới ở luyện khí kỳ đã dám ngạo mạn luyện thượng cổ thần binh. Quả là làm trò cười cho thiên hạ. Ngu xuẩn tột cùng. Cuối cùng cũng tế luyện xong rồi. The film was translated and narrated by M-Media. Làm bộ làm tịch. Ta căn bản không nhìn thấy một chút linh lực nào dao động trên thanh đao này. Chỉ là một đống đồng nát sắt vụn. Đừng tưởng múa may vài cái là tế luyện thành công rồi. Lừa ai chứ? Đúng vậy. Ta thấy hắn đây là đang đốt vàng mã cho người đã khuất. Lừa quỷ ư? Cho dù mạnh như trúc cơ kỳ cũng cần dùng khí để tế luyện binh khí. Ngươi một kẻ phế vật không có đan điền, sao có thể tế luyện thành công chứ? Căn bản không thể nào. Đúng vậy. Thanh đao này rất có thể là một món cực phẩm thần binh. Lâm Phong vậy mà lại tế luyện thành công rồi. Đúng vậy, còn tế luyện thành cực phẩm. Không hổ là tư chất thần tử. Ôi trời, không phải lão phu nhìn lầm rồi chứ? Lâm Phong này sao có thể dễ dàng tế luyện ra cực phẩm thần binh như vậy chứ? Không hổ là đệ tử mà Huyền Cơ ta đã xem trọng. Ta trước đây đã nói rồi, Lâm Phong có thiên tư cái thế. Tế luyện Trảm Long đao của vạn cổ đại đế càng không thành vấn đề. Ta nhìn người rất chuẩn phải không? Ta khinh, không biết xấu hổ. Một chút cũng không biết xấu hổ. Hóa ra vừa nãy lúc tế luyện, ý niệm của ta và Trảm Long đao đã sản sinh cộng hưởng. Trảm Long đao hóa thành hình thái đao linh rót vào trong cơ thể ta, đã hình thành một số hình thái ban đầu của đao võ hồn, cũng khiến nhục thể của ta lại được trọng đúc lần nữa. Không ngờ chỉ dựa vào ý niệm đã tế luyện ra thần binh. Cho dù là đại năng trên cảnh giới đại thừa cũng phải tốn 10 năm, thậm chí cả 100 năm. Không ngờ thần tử lại phá vỡ định luật, chỉ trong nháy mắt đã khiến thượng cổ thần binh phủ bụi ngàn năm tỏa sáng. Thật là thiên tư siêu phàm. Linh Sơn Tông của ta có hy vọng quật khởi rồi. Ôi trời, chẳng lẽ đây chính là thiên phú của hắn sao? Ngộ tính siêu phàm đến mức này cũng quá đáng sợ rồi. Dùng ý niệm tế luyện binh khí, độ khó cực lớn. Cho dù là tu sĩ kim đan kỳ có thiên tư siêu cấp cũng căn bản không làm được. Hắn rốt cuộc là quái vật gì? Khí võ hồn như thế này ở đâu là đại thế giới của ta, ngay cả trung đẳng cũng không tính là gì. Xem ra vẫn cần lịch luyện nhiều hơn, tìm được thần đao mạnh hơn, luyện thành đan điền đao thể. Bằng không việc khôi phục đan điền e rằng sẽ xa vời vô vọng. Cái gì? Cho dù đã tế luyện ra cực phẩm thần binh, vậy mà trông hắn hình như vẫn không hài lòng lắm. Yêu cầu đối với bản thân cũng quá nghiêm khắc rồi. Lâm Phong, mau trưởng thành, trở thành đại đế đi. Linh Sơn Thánh Cảnh đang chờ để giúp nó quật khởi. Lâm Phong, lợi hại nhất. Sư muội, Lâm Phong lợi hại quá. Xin lỗi Thái Hư sư huynh. Huynh đã hết thời rồi. Người mà bây giờ chúng ta đều thích là Lâm Phong sư huynh. Hèn gì các sư muội lại mê mẩn hắn. Ngay cả ta cũng hơi khâm phục hắn rồi. Thánh nữ Giá Lâm, tránh ra. Vương Mộng Lộ, thánh nữ của Linh Sơn Tông. Sư huynh, đây là đại đệ tử của Thiết Sơn chân nhân, Vương Mộng Lộ, một trong những thánh nữ của Linh Sơn Thánh Cảnh. Tính cách kiêu ngạo ngang ngược, thường xuyên ức hiếp Thanh Hòa Phong chúng ta, khiến người ta vô cùng chán ghét. Lần này có trò hay để xem rồi. Tiểu đệ Lý Tư Văn của cô ta đã bị Lâm Phong làm nhục. Với tính cách kiêu ngạo của Vương Mộng Lộ, cô ta chắc chắn sẽ phế Lâm Phong. Vương Mộng Lộ đã bước vào cảnh giới trúc cơ hậu kỳ, mà Lâm Phong vẫn chỉ ở luyện khí kỳ. Thực lực hai bên chênh lệch quá lớn. Lâm Phong e rằng gặp xui xẻo rồi.
Ngươi chính là Lâm Phong. Không sai. Tiểu đệ ta Lý Tư Văn là trúc cơ sơ kỳ có thiên tư cực cao. Sao lại bại dưới tay một kẻ phế vật luyện khí kỳ như ngươi? Bổn thánh nữ vốn nhân từ, chỉ cần ở trước mặt mọi người bỏ qua đây, liếm sạch giày cho ta. Sau này gặp người của Tiêu Giao Phong chúng ta, dập đầu hành lễ, ta sẽ xem xét tha cho ngươi. Thế nào? Vương Mộng Lộ, ngươi quá đáng rồi. Mặc dù ngươi là thánh nữ cao quý, nhưng thánh cảnh cũng có quy tắc tông môn. Huyền Thiên Các là nơi trang nghiêm, không phải nơi để ngươi đến gây rối. Linh Tê, ngươi thế mà lại bao che cho một kẻ phế vật ngay cả đan điển cũng không có. Đầu óc ngươi bị lừa đá rồi sao? Lâm Phong có thiên tư thần tử, chính là thiên tài, trăm năm khó gặp của Linh Sơn Tông ta. Phẩm tính đệ ấy cao thượng. Còn ngươi tuy là thánh nữ cao quý, nhưng bất kể là thiên tư hay đức hạnh, so với Lâm Phong, ngươi đều kém xa. Ta là thánh nữ, có thiên tư cực cao của Linh Sơn Tông. Ta nói chuyện với ngươi, nên ngươi thật sự nghĩ mình quan trọng sao? Ngươi có chuyện gì thì cứ nhắm vào ta đây. Ngươi tính là cái thá gì mà còn dám nói chuyện với ta như vậy? Không còn vị trí thần tử, ngươi chỉ là một kẻ phế vật. Bổn thánh nữ chỉ cần phất nhẹ tay áo, liền có thể nghiền nát ngươi thành cho bụi. Đúng là hồng nhan họa thủy. Vương Mộng Lộ thế mà đã đạt đến cảnh giới trúc cơ hậu kỳ, thực lực chênh lệch quá lớn. Sư huynh vì nữ nhân còn cố tình tự chuốc lấy phiền phức. Thánh nữ đại nhân, vừa nãy trên đường đệ và hắn giao đấu, khí lực ít nhất cũng có 7.000 cân. Có chút thực lực này đã sợ rồi sao? Sao Tiêu Giao Phong lại xuất hiện hai kẻ mềm yếu như các ngươi? Con kiến hôi bé nhỏ lại dám sỉ nhục bổn thánh nữ. Linh Tê, ta muốn cho ngươi xem, ta sẽ nghiền nát kẻ phế vật này xuống đất như thế nào. Nếu ngươi nhất quyết muốn dây dưa đến cùng, vậy ta sẽ nhận lời thách đấu của ngươi. Một kẻ phế vật luyện khí kỳ, ta một cước là có thể dẫm nát ngươi, khiến ngươi vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Nói đùa gì vậy? Lâm Phong này không muốn sống nữa sao? Đây hoàn toàn là một lời thách đấu ngu ngốc. Vương Mộng Lộ này chính là siêu cấp thiên tài trăm năm khó gặp, chỉ bế quan 1 năm đã đạt đến cảnh giới trúc cơ hậu kỳ. Hơn nữa thực lực cực kỳ mạnh, thủ đoạn này thật sự tàn nhẫn. Là phúc không phải họa, là họa không tránh được. Huống hồ ta đã tế luyện ra Trảm Long Đao, chắc là có thể chống đỡ được. Nực cười quá đi mất. Hôm nay ta muốn cho tất cả mọi người xem thế nào là uy lực thần tử. Chịu trận đi. Cái gì? Sao có thể như vậy? Hắn thế mà lại đỡ được đòn tấn công mạnh mẽ của Vương Mộng Lộ. Uy lực của Thất Tinh Quang Mang kiếm của Vương Mộng Lộ đủ sức chém nát một tòa cung điện rồi. Nhưng Lâm Phong hiển nhiên còn mạnh hơn một bậc, thế mà chỉ dùng một thanh đoạn đao không rõ tên tuổi lại có thể đỡ được một đòn mạnh mẽ đến vậy. Phù văn thượng cổ hình như là ký hiệu của Vạn Cổ Đại Đế. Chẳng lẽ thứ hắn đang cầm trong tay là Diệt Thiên Trảm Long Đao? Diệt Thiên Trảm Long Đao sao? Diệt Thiên Trảm Long Đao chính là thượng cổ thần binh đã thất lạc. Tương truyền Vạn Cổ Đại Đế Lâm Chân Chiêu đã dựa vào thanh đao này chém diệt Hồng Hoang Ma La, một lần chinh phục toàn bộ Thần Hư Đại Lục. Thì sao chứ? Diệt Thiên Trảm Long Đao đã phủ bụi ngàn năm rồi, linh lực trong đao cũng đã hao tổn gần hết. Ngươi chẳng qua chỉ là một con kiến hôi luyện khí kỳ bé nhỏ, thứ cầm trong tay chẳng qua chỉ là một đống sắt vụn. Bổn thánh nữ vốn tưởng đối phó với con kiến hôi như ngươi, tùy tiện thi triển vài chiêu là có thể khiến ngươi răng rụng đầy đất. Bây giờ xem ra là ta đã đánh giá thấp ngươi rồi. Vậy thì để ngươi được chứng kiến thực lực chân chính của ta. Chẳng lẽ thánh nữ còn ẩn giấu thực lực sao? Là ẩn linh trạc. Ẩn linh trạc. Đúng vậy, hóa ra Vương Mộng Lộ vẫn luôn dùng ẩn linh trạc để áp chế cảnh giới tu vi của mình. Từ luồng linh khí dao động mạnh mẽ như vậy mà suy đoán, thực lực của cô ta hẳn đã đạt đến cảnh giới trúc cơ kỳ viên mãn. Nói như vậy chẳng phải rất nguy hiểm sao? Lâm Phong, ta khuyên người tốt nhất bây giờ ngoan ngoãn cầu xin tha mạng đi. Bởi vì sau khi chiếc ẩn linh trạc này tháo ra, luồng linh lực mạnh mẽ bùng phát, ngay cả bản thân ta cũng không kiểm soát được. Ta khuyên ngươi tốt nhất nên chịu thua đi. Cứ việc đến đi. Nếu đã như vậy, vậy ta sẽ tiến ngươi một đoạn. Làm người tốt thì làm cho chót.
thánh nữ đã bộc phát ra. Thực lực trúc cơ kỳ viên mãn rồi, nhưng vẫn không thể làm chấn động bất kỳ mũi nhọn nào của Lâm Phong. Quá nghịch thiên rồi. Lâm Phong e rằng là luyện khí kỳ mạnh nhất lịch sử rồi. Nhìn linh lực mà sư huynh vừa bộc phát ra, thực lực hẳn là đã tăng lên không ít. Hóa ra Lâm Phong vừa nãy khi tế luyện thần binh đã cùng đao linh của Trảm Long đao sản sinh cộng hưởng. Một khi đao linh nhận chủ, sẽ truyền linh lực trong đao vào trong cơ thể đệ ấy, không chỉ trọng tạo nhục thân mà còn làm dày thêm căn cơ của đệ ấy. Ước tính linh lực hiện giờ của Lâm Phong ít nhất đã đạt đến thất trọng thiên. Thật không ngờ tới, kẻ tiểu nhân như ngươi lại có tư cách làm đối thủ của ta. Vừa nãy kiếm ý của ta không phải để diệt, mà là để vây khốn. Càn khôn hóa khí sát, kiếm tượng phủ vạn thiên, thiên cương lục mang hiện. Hóa ra Vương Mộng Lộ đang dùng chiêu dương đông kích tây. Trong trận chiến vừa rồi, cô ta tưởng chừng như dùng toàn lực tấn công, nhưng thực tế lại âm thầm bố trí lục mang tinh kiếm trận khống chế hư không này. Lục mang tinh kiếm trận sao? Là đến từ Vinh Diệu Đại Lục, bí truyền hoàng giai thượng phẩm kiếm pháp của nữ kiếm tiên mạnh nhất Hạ Lạc Đặc. Tương truyền những tu sĩ dưới kim đan bị nhốt trong kiếm trận này, không ai sống sót. Lục mang tinh kiếm trận đã được truyền vào kiếm ý siêu phàm của ta. Chỉ cần bị nhốt, ngươi sẽ không thể động đậy, trở thành một con cừu non chờ làm thịt. Trận pháp này rất mạnh mẽ, cứ bị nhốt thế này chắc chắn sẽ trở thành con cừu non chờ làm thịt. Không biết dùng ký ức tu luyện kiếp trước của ta có thể phá giải trận pháp này không? Loại trận pháp này áo nghĩa là rót hồn lực vào trong trận pháp, trừ phi tu sĩ trên cảnh giới đại thừa, bằng không đạo tâm cực kỳ dễ bị lay động. Nếu khiến tâm ý cô ta lay động, kiếm trận sẽ tự sụp đổ mà không cần tấn công. Đã lúc nào rồi? Sư huynh sao còn ung dung tự tại thế, lại nhắm mắt lại rồi? Không phải vậy, mặc dù ta không hiểu đạo lý trong đó, nhưng lần trước đánh bại Lý Tư Văn, Lâm Phong cũng là như vậy. Hy vọng đệ ấy có thể nghĩ ra cách phá trận. Hôm nay khác với trước đây, thực lực của thánh nữ đã sớm vượt qua Lý Tư Văn rồi. Lâm Phong không làm nên trò trống gì nữa đâu, chỉ có thể giãy giụa trong tuyệt vọng mà thôi. Mau chịu trận. Tiểu Lộ. Người gọi ta là gì? Tiểu Lộ. Nàng không nhớ ta sao? Đêm đó chúng ta quấn quýt nồng nàn. Ngươi nói bậy bạ gì thế? Ta chưa từng gặp ngươi. Tiểu Lộ, nàng thật sự không nhớ ta sao? Đêm hôm đó chúng ta lấy màn lộ trắng làm rèm tre, lấy đất trời làm giường chiếu. Chúng ta đã quấn quýt cả một đêm. Ôi trời, vị thánh nữ này phong lưu thế sao? Không ngờ đấy. Không có chuyện đó, các ngươi đừng nói bậy. Ta thắng rồi. Vô sỉ, dám làm loạn đạo tâm của ta. Khai Sơn Trảm. Hóa ra để thôi động lục mang tinh kiếm trận, cần phải tập trung toàn bộ tinh thần. Một khi tâm sinh dị động sẽ khiến linh khí của kiếm trận suy yếu. Cho nên lời nói hoang đường vừa nãy của sư huynh thực chất là để lay động đạo tâm của Vương Mộng Lộ. Sư huynh quả nhiên cơ trí đa mưu. Ta thấy Vương Mộng Lộ đã hết cách rồi. Chuyện bịa đặt như thật vậy. Cô nương, ngươi lục căn không tịnh, đạo tâm không kiên định, khoảng cách đến chứng đạo thành thánh e rằng còn xa vời lắm. Lâm Phong, Vương Mộng Lộ ta kỹ năng không bằng ngươi, cam tâm bái phục. Cô nương, miễn lễ. Ngươi và ta vốn cùng là đệ tử Linh Sơn Tông, cớ sao phải tương tàn? Hy vọng sau này chúng ta có thể cùng nhau cố gắng, sớm ngày chứng đắc đại đạo. Sư muội Linh Tê, các sư tỷ, chúng ta đi. Xin dừng bước. Vương Mộng Lộ ta sẽ ở bên cạnh ngươi, đi theo ngươi cho đến khi ngươi chứng đắc đại đạo. Ngươi thấy sao? Ta không nghe nhầm đấy chứ? Cô ấy là Vương Mộng Lộ, thánh nữ kiêu ngạo nhất Linh Sơn Tông, khiến đệ tử của tứ đại tông môn tranh giành nhau. Vậy mà lại muốn đi theo Lâm Phong sao? Không được. Ta tư chất còn nông cạn, vẫn chưa đủ tư cách để ngươi đi theo ta. Ta từng thề rồi, ai thắng ta trong tỷ thí, ta sẽ thề trung thành đi theo người đó. Nhưng ta có một điều kiện. Xin cứ nói. Sau này đợi tu hành của ta đạt đến một cảnh giới nhất định, ta muốn tỉ thí với ngươi một lần nữa. Nếu như ta thắng, ngươi sẽ phải làm người đi theo Vương Mộng Lộ ta. Cũng có chút thú vị. Ta đồng ý với ngươi. Tiêu Giao Phong.
Sư tôn, chắc chắn là tin tốt rồi. Chắc hẳn Lâm Phong đã bị thánh nữ nghiền xương thành tro rồi nhỉ? Không có, Lâm Phong không chỉ khiến thánh nữ nhận làm người đi theo, mà còn có được thượng cổ thần binh Diệt Thiên Trảm Long Đao. Cái gì? Diệt Thiên Trảm Long Đao? Đó là thánh vật của Linh Sơn Tông ta mà. Nếu đoạt được đao này, nhất định có thể chấn hưng danh tiếng Tiêu Giao Phong của ta. Đã đến lúc cho thằng nhóc đó thấy được uy thế của Đại Thừa khủng bố đến mức nào rồi. The film was translated and Thanh Hòa Phong. narrated by M Media. Đồ nhi, con bẩm sinh đan điền bị tổn hại, dù tu luyện theo hỗn độn đao quyết, ít nhất cũng phải 50 năm mới có thể phục hồi đan điền. Vì con có cơ duyên sâu sắc với Vạn Cổ Đại Đế Lâm Chân Chiêu, vậy vi sư sẽ truyền thụ cho con một bộ công pháp thượng cổ Bất Diệt Đao Thể, có thể giúp con mở ra con đường khác, nhanh chóng tu bổ đan điền. Bây giờ vi sư đã chuyển công pháp vào thức hải của con. Áo nghĩa của nó chính là lấy đao làm đan điền, thay thế đan điền bị hỏng của con, từ đó luyện thành vô lượng thần thể người đao hợp nhất, Bất Diệt Đao Thể. Sư tôn, vậy phải mất bao lâu mới có thể tu thành Bất Diệt Đao Thể? Ít nhất cũng phải đạt đến kỳ viên mãn của Bất Diệt Đao Thể mới được. Tuy nhiên, với thiên tư của con, vi sư nghĩ không quá 5 năm nhất định có thể phục hồi đan điền. 5 năm? Lâu quá. 5 năm mà còn chê lâu, đây đã là thần tốc rồi. Vậy con muốn bao lâu? 1 ngày? 1 ngày sao? Bất Diệt Đao Thể là một trong những công pháp khó luyện nhất trên thần hư đại lục của ta. Dù là Vạn Cổ Đại Đế, với thiên tư chắc tuyệt cũng tuyệt đối không thể. Đệ tử nguyện thử một lần. Vợ y sư biết con nóng lòng trọng cấu đan điền, nhưng rượu uống từng ngụm, đường đi từng bước. Bước đi quá lớn dễ bị vô ách. Nhớ lại năm xưa vi sư mới nhập môn, cũng mất đến 10 năm. Dục tốc bất đạt. Từ nay về sau theo vi sư luyện tập cho tốt. Trong vòng 5 năm ta đảm bảo. Vậy mà đã sơ bộ nhập môn rồi. Sao có thể chứ? Chỉ là sơ bộ nhập môn mà thôi. Năm xưa vi sư cũng chỉ mất 10 ngày. Sư tôn, người nói là 10 năm cơ mà. 10 năm gì cơ? Chắc chắn là con nghe nhầm rồi. Chu Thiên lặp lại, vạn pháp tuần hoàn, làm cùn sự sắc bén, giải tán sự rối ren, hòa cùng ánh sáng, đông cùng bụi trần, duy đại đạo vô hình. Vậy mà đã đạt đến cảnh giới tiểu thành rồi. Cảnh giới tiểu thành vẫn chỉ là giai đoạn sơ chứng, càng về sau càng khó khăn hơn. Tu luyện trong 1 ngày, dù con có thiên tư cái thế đi chăng nữa, cũng vẫn còn kém xa lắm. Dẫn động linh khí giữa trời đất vận chuyển. Đây là dấu hiệu luyện thành cảnh giới đại thành. Nhìn khắp lịch sử tu luyện, còn ai có cảnh giới siêu cao như vậy chứ? Thật không thể tin nổi. Lại dẫn động được thiên địa dị tượng. Hiếm thấy như vậy. Lại có một cao nhân ở Linh Sơn Tông đốn ngộ ra cảnh giới cực trí. Sao ta lại nói chữ lại nhỉ? Chỉ dùng 1 ngày đã tu luyện đến cảnh giới đại thành, ngay cả Vạn Cổ Đại Đế cũng khó mà sánh kịp. Đúng là siêu cấp thiên tư. Không ngờ Linh Sơn Tông ta lại xuất hiện một người trước nay chưa từng có, yêu nghiệt tuyệt thế. Sự quật khởi thật sự có hy vọng rồi. Ta nghĩ đây chắc là giới hạn của hắn rồi. Nhớ lại năm xưa Thanh Hòa, tu luyện đến cảnh giới đại thành cũng phải mất hơn 10 năm. Không ngờ thần tử chỉ 1 ngày đã dễ dàng hoàn thành. Đúng là thần tích trước nay chưa từng có. Tiếc là không bá nhập môn hạ Hồng Hưng ta. Nếu không, Hồng Hưng ta lại sắp có thêm một vị cấp bậc cổ hoặc đao tiên như Trần Hạo Nam rồi.
Tốt quá rồi, giờ đây Trảm Long Đao đã hòa làm một với con. Quá trình trùng tu thân đao chính là lúc quan trọng cấu đan điền, thời khắc mấu chốt. Đồ nhi tuyệt đối không được lay động đạo tâm, tập trung ý niệm thu tâm, nhanh chóng ngưng tụ đan điền. Vi sư giúp con một tay. Hóa ra Trảm Long Đao đang thông qua linh khí trời đất để trùng tu thân đao. Trong quá trình này, ta cũng dường như cảm nhận linh khí trong cơ thể đang hội tụ ở trước ngực ta. Linh dịch ta đã hao phí trăm năm để chất lọc đều ở đây cả rồi. Chỉ xem thanh đao này có thể hấp thu bao nhiêu thôi. Vậy mà vẫn chưa đủ. Quả không hổ là cực phẩm thần binh, do vạn cổ đại đế để lại, lại có thể dung nạp linh khí tinh hoa nhiều đến vậy. Lâm Phong vậy mà có thể điều khiển Trảm Long Đao để thu nạp vạn vật linh lực cho nó. Nó làm thế nào để thuần phục Trảm Long Đao kiêu ngạo đứng trên chư thiên vạn giới vậy chứ? Lâm Phong giờ đây dao động linh lực mà Trảm Long Đao bộc phát ra tương đương với việc không ngừng chịu đựng uy áp của kim đan kỳ. Mau dừng lại. Một khi nhục thân của con không chịu nổi thì con sẽ bị đao phong này nghiền nát đấy. Không, ta vẫn có thể chịu đựng được. Ta nhất định phải trọng chú đan điền, trở thành tu tiên giả mạnh nhất lịch sử, trở về Bắc Minh Đại Lục chém diệt ác long. Không báo thù này thề không bỏ qua. Linh lực trên người ta sao đột nhiên bị rút cạn rồi? Rốt cuộc là ai làm vậy? Cửu tiêu lôi động, Trảm Long trọng chú, nhất đao hóa thiên, vạn cổ trường tồn. Trảm Long Đao cuối cùng cũng hiện thế rồi. Trảm Long Đao vậy mà lại dung nhập vào trong cơ thể Lâm Phong. Nó thật sự đã luyện thành cảnh giới viên mãn của bất diệt đao thể rồi. Luyện thành sơ bộ bất diệt đao thể. Chuyện này nếu truyền ra ngoài, nhất định sẽ chấn động toàn bộ giới tu luyện. Đồ nhi, chúc mừng con trọng chú đan điền. Từ nay về sau, con không cần ngưng luyện đan điền tu tiên nữa, mà lấy đao làm thân, lấy đan điền hóa thành thiên hạ đao, lấy thiên hạ đao để nâng cao cảnh giới. Đao ý càng mạnh, cảnh giới của con sẽ thăng tiến càng nhanh. Dưới sự gia trì của bất diệt đao thể, khí lực của con đã vượt quá 10 lần so với tu hành giả cùng cảnh giới, thậm chí 10 mấy lần. Linh khí trong cơ thể con bây giờ vô cùng khổng lồ, cần phải khai thông kinh mạch để làm cho cơ thể lưu thông tốt hơn. Thầy đã chuẩn bị thuốc tắm cho con rồi, mau đi. Vâng, sư tôn. Nói, Lâm Phong ở đâu? Linh Sơn Tông. Lâm Phong, chúng ta lại sắp gặp nhau rồi. Sư tôn, làm thế nào mới có thể nhanh chóng tu luyện cứu cực bất diệt đao thể? Cứu cực bất diệt đao thể chính là thần thể đệ nhất vô lượng của thần hư đại lục. Ngàn vạn năm qua, ngoại trừ vạn cổ đại đế Lâm Chân Chiêu, không ai có thể tu luyện thành công. Tu luyện cứu cực bất diệt đao thể còn cần cơ duyên. Có người luyện hỗn độn đao quyết đến tầng 70 thì thành công rồi, nhưng có người luyện hỗn độn đao quyết đến 100 tầng, cả đời cũng không thể lĩnh ngộ. Còn có một cách khác, đó chính là uống ngũ tạng quy nguyên đan, nhanh chóng ngưng tụ đan điền trong cơ thể con. Từ đó có thể khiến con trong thời gian ngắn luyện thành cứu cực bất diệt đao thể. Ngũ tạng quy nguyên đan. Ngũ tạng quy nguyên đan này tuy là đan dược cực phẩm trong truyền thuyết, nhưng đan phương của nó đã thất truyền ngàn năm. Ngay cả đan bảo các đỉnh cấp nhất của thần hư đại lục cũng chưa từng luyện chế ra một viên. Ngũ tạng quy nguyên đan tên không quen lắm, nhưng kiếp trước ở Đấu La đại thế giới, thuật luyện đan của ta cũng ở cấp phong hào, đan phương càng thuộc nằm lòng. Nếu cầm đan phương đi đan bảo các, ta có lẽ có thể luyện hóa ra ngũ tạng quy nguyên đan. Sư tôn, đan bảo các ở đâu? Tham kiến các chủ. Lâm Phong của Linh Sơn Tông đến cầu kiến. Tại Hạ Lâm Phong có một việc muốn cầu xin.
Có việc gì? Ta muốn mượn một cái đỉnh lô ở đan bảo các để luyện chế ngũ tạng quy nguyên đan. Ngũ tạng quy nguyên đan? Đan phương của ngũ tạng quy nguyên đan này đã sớm thất truyền rồi. Chỉ có đan đế thời thượng cổ, Đồng Quan Kiệt, hắn mới biết. Dù ta có cho ngươi mượn cái dược đỉnh này cũng vô ích thôi. Tiên rùa, ngươi có phải đã ăn thuốc tráng dương, ăn hỏng cả đầu rồi không? Lại tìm một tên vô danh tiểu tốt như vậy đến đây, ở đây làm trò cười cho thiên hạ. Các chủ, đan phương của Đồng Quan Kiệt có khuyết điểm, thiếu mất một vị thiên tài địa bảo, thiếu âm dương. Nhưng ta đã cải tiến, thêm vào đan phương một vị kỳ lân huyết thảo, sẽ khiến cho công hiệu của ngũ tạng quy nguyên đan tăng mạnh. Đây là đan phương, xin ngài xem qua. Người gan thật lớn, dám lấy một tấm đan phương giả đến lừa gạt bổn các chủ. Đây là do ta tự tay viết, sao có thể là giả được? Đây là tấm đan phương cực phẩm nhất ta từng thấy trong đời. Không ngờ trên phương diện luyện đan lại vượt qua cả đan đế thời thượng cổ Đồng Quan Kiệt. Nhưng không sao cả, ta đã nói tấm đan phương này là giả rồi, ta chỉ cần giữ nó lại. Như vậy ta có thể lén luyện chế ra ngũ tạng quy nguyên đan, ta sẽ có thể vượt qua Đồng Quan Kiệt rồi. Các chủ, nghe nói người này trước đây được công nhận là thần tử, có mạnh thông thiên. Hắn không thể nào lấy đan phương giả để lừa gạt ngài được. Người đâu? Đuổi tên lừa đảo này ra khỏi đan bảo các cho ta. Khoan đã, vô danh tiểu tốt kẻ tiểu nhân, dám ở trước mặt các chủ đan bảo các múa rìu qua mắt thợ. Ngươi phải biết, hai vị đệ tử chấp pháp này đều là kim đan kỳ. Hôm nay ngươi có mọc cánh cũng không thoát khỏi đan bảo các của ta. Ta muốn xem thử ngươi còn có trò gì nữa. Dù ngươi có muốn chiếm đoạt đan phương của ngũ tạng quy nguyên đan này, ngươi cũng không thể luyện chế được. Ngủm đến nơi rồi, ngươi còn dám ở trước mặt bổn các chủ này mà làm trò huyền ảo. Các chủ, luyện chế ngũ tạng quy nguyên đan cần có dung khí cực phẩm, tử hỏa lưu ly đỉnh, càng cần có hồn phách như tiên đế để tôi luyện dung hợp. Nếu ta không đoán sai, ngài chỉ là linh căn hạ phẩm. Dù có tu luyện 50 năm, ngài cũng chỉ là một luyện đan sư hạ phẩm. Nói bừa, lão phù lúc còn trẻ chính là thiếu niên anh tài. Linh căn của lão phu bây giờ lại càng già càng dẻo dai. Ta làm các chủ đan bảo các này, đó là do thực lực mà có. Các chủ đừng cứng miệng nữa. Ta thấy linh căn của ngài vừa nhỏ vừa ngắn. Không tin các người tự xem đi. Nhỏ thế này, không được nhìn. Linh căn này của ta là do gần đây thử ăn đan dược, cơ thể có bệnh, nó tạm thời ngắn như vậy. Bình thường nó dài lắm. Nếu ta không đoán sai, ngài đã uống bát bảo linh tiên đan đúng không? Khi ta luyện chế bí dược này, tuyệt đối không có người thứ hai nhìn thấy. Ta thấy dáng vẻ suy sụp của linh căn ngài, liền có thể đoán ra ngài đã uống bát bảo linh tiên đan. Linh dược này là đan phương thời thượng cổ. Sao ngươi lại biết? Ngươi chắc chắn là mèo mù vớ cá rán. Ngươi chỉ tình cờ đoán đúng thôi. Ta đoán ngài chỉ xem qua nửa quyển đâu, còn nửa quyển sau là do ngài tự suy đoán. Sao ngươi biết? Người rốt cuộc là yêu nghiệt phương nào? Sở dĩ ngài có triệu chứng này chính là vì ngài chỉ xem nửa quyển đầu, còn nửa quyển sau có một vị dược dẫn quan trọng nhất ngài không biết, cho nên càng uống, linh căn càng bị phản phệ, càng ngày càng ngắn. Lâm Thiếu Hiệp, cậu phải cứu ta. Thôi được, ta có cách giúp ngài hồi dương. Ân công, xin hãy nói mau đi. Đây là Tam Dương Hỗn Nguyên Đan,
được luyện chế bằng phương pháp trí cương trí dương. Ngài đã nuốt nhầm linh đan, dẫn đến âm độc tích tụ trong cơ thể. Còn hỗn nguyên đan này vừa hay có thể trung hòa độc tố tích tụ trong cơ thể ngài. Hơn nữa ngài thường nghịch hành kinh mạch, bài độc hồi dương, nói không chừng còn có thể giúp ngài đột phá cảnh giới. Thật kỳ diệu quá. Trong nháy mắt linh căn của các chủ nhanh chóng bành trướng trỗi dậy, giống như kim cô bổng của Đồ Tôn Ngộ Không mà ta yêu quý. Một trụ chống trời, thế không thể cản. Thật không thể tin nổi. Ân nhân, cậu đúng là cha mẹ tái sinh của ta. Các chủ, vậy bây giờ đan lô có thể cho ta mượn dùng một chút không? Tất cả mọi thứ trong đan bảo các của ta, cậu cứ tùy ý dùng. Cuối cùng cũng luyện thành công rồi. Toang rồi, đại kiếp sắp đến. Ta phải lập tức quay về Linh Sơn Tông. Đồ nhi, ngũ tạng quy nguyên đan tuy có thể tăng tốc lưu chuyển kinh mạch trong cơ thể con, ngưng tụ linh lực trong nháy mắt, nhưng thường thì vật cực tất phản. Một khi con không chịu nổi, áp lực linh lực hội tụ lại, đao đan sẽ bị hủy diệt. Đến lúc đó con cũng sẽ bị hủy diệt. Cho nên khi lĩnh ngộ nhất định phải cẩn thận. Đồ nhi xin ghi nhớ. Lâm Phong tuy đã điều động lượng lớn linh lực trong cơ thể để vận chuyển kinh mạch, nhưng khoảng cách để luyện thành cứu cực bất diệt đao thể như đom đóm so với vầng trăng sáng, xa vời vợi. Cái gì? Không ngờ Lâm Phong lại lợi dụng cảnh giới của hỗn độn đao quyết để dẫn động thiên địa linh khí. Xem ra nó đã đạt đến cảnh giới đại thành của bất diệt đao thể rồi. Tiếng chuông trấn cản vang lên. Tông môn cao cấp. Đồ nhi, giờ phút này là thời khắc mấu chốt để con luyện thành cứu cực bất diệt đao thể. Con nhất định phải toàn tâm toàn ý, đừng phân tâm. Linh Sơn Tông tưởng rằng dựa vào hộ tông đại trận yếu ớt này là có thể cản được ta sao? Con hắc long này tu vi quá cao, hộ tông đại trận chúng ta bố trí đã bị chấn nứt rồi. Tiêu rồi, hộ tông đại trận xuất hiện lỗ hổng, ác long xâm nhập vào, hậu quả khó lường. E rằng Linh Sơn Tông sắp phải đối mặt với tai họa diệt vong rồi. Chẳng lẽ trời muốn diệt Linh Sơn Tông ta sao? Thanh Hòa, may mà đến kịp thời, nếu không hậu quả khó lường. Hộ tông đại trận cũng chỉ có thể duy trì nửa canh giờ. Một khi linh lực của chúng ta hao tổn hết, con ác long kia sẽ nuốt chửng tất cả chúng ta. Sư tôn, vậy bây giờ phải làm sao? Bây giờ người có thể quyết định sự sống còn của Linh Sơn Tông e rằng chỉ có Lâm Phong rồi. Toang tiệt, linh khí hội tụ trong cơ thể quá nhiều, đao đan đã không chịu nổi nữa rồi. Bây giờ người có thể quyết định sự sống còn của Linh Sơn Tông e rằng chỉ có Lâm Phong rồi. Lâm Phong, chỉ cần các ngươi giao Lâm Phong ra, Linh Sơn Tông nhất định sẽ bình an vô sự. Bằng không ta sẽ tàn sát sạch sẽ nơi đây, không còn một ngọn cỏ. Hộ tông đại trận đã không cản được nữa rồi. Nếu không giao Lâm Phong ra, Linh Sơn Tông thật sự sẽ bị diệt môn rồi. Hai người các ngươi hồ đồ cái gì vậy? Lâm Phong là đệ tử của Linh Sơn Tông ta, kẻ nào dám động đến nó trước hết phải qua cửa ải Thanh Hòa ta đây. Thanh Hòa, chuyện này chúng ta cũng không muốn.
Nhưng thực lực của con ác long này đã đạt đến cảnh giới thiên tiên rồi. Thực lực khó lường. Cho dù tông chủ xuất quan, e rằng cũng không phải đối thủ của hắn. Đây cũng là việc bất đắc dĩ. Trưởng lão, Linh Sơn Tông ta là danh môn chính phái. Nếu chuyện đem đệ tử tông môn hiến tế cho ác long bị truyền ra ngoài, vậy môn phái chúng ta nhất định sẽ mất hết hy vọng. Sau này rất khó mà đứng vững ở Thần Khư Đại Lục. Đúng vậy, sư huynh là thần tử của Linh Sơn Tông, càng là hy vọng của môn phái. Chúng ta tuyệt đối không thể thỏa hiệp với ác long. Các ngươi hiểu cái gì chứ? Trưởng lão nghị sự há để các ngươi xen mồm vào sao? Các ngươi đúng là lũ con sâu làm dầu nồi canh. Chỉ vì một Lâm Phong nhỏ nhoi mà muốn bỏ mặc cả tông môn sao? Vị trí đan điền của ta, vết nứt lưỡi đao càng ngày càng nhiều rồi. Các vị trưởng lão, tông môn ta đang trong lúc sinh tử tồn vong. Tất cả đệ tử đều phải chuẩn bị sẵn sàng, hy sinh bất cứ lúc nào. Hy sinh cái tôi nhỏ bé để thành toàn đại nghĩa. Lâm Phong thân là thần tử trước kia, lúc này càng nên đứng ra làm gương. Không phải sao? Đúng, nói rất đúng. Lời này quả thật có vài phần đạo lý. Toàn là những lời tà đạo gì vậy? Hy sinh sư huynh chỉ có thể chứng minh Linh Sơn Tông chúng ta vô năng. Lý Tư Văn, ta thấy ngươi chính là có ý đồ xấu, muốn hại sư huynh ta. Đúng vậy, Lý Tư Văn, người rốt cuộc có ý đồ gì? Người đâu? Bắt những kẻ phản bội này lại cho ta. Một đệ tử nội môn nhỏ nhoi cũng dám đến làm càn. Ta xem ai dám động. Ta có lệnh bài tông chủ trong tay. Thấy lệnh bài như thấy chính tông chủ còn không hành lễ. Bái kiến tông chủ. Lệnh bài tông chủ sao lại ở trong tay hắn? Trước đó ta nhân lúc tông chủ bế quan lấy trộm được lệnh bài. Quả nhiên đã phát huy tác dụng rồi. Sư tôn, lệnh bài này chắc chắn có điều kỳ lạ. Chúng ta vì sao phải quỳ? Đây là thiết luật ngàn năm của Linh Sơn Tông. Người cầm lệnh bài này có thể hiệu lệnh tông môn. Đứng dậy đi, tạ tông chủ. Các ngươi đúng là không biết nghĩ, cứ nhất quyết che chở cho cái tên phế vật, dùng thủ đoạn lên làm thần tử đó. Lúc thi đấu ban đầu, nếu không phải ta sơ suất lơ là, hắn đã sớm bị ta đánh tan xác rồi. Sư huynh ta có thiên tư cái thế, loại người ti tiện như ngươi sao có thể so sánh được với huynh ấy? Nha đầu thối, đợi tên phế vật đó xuất hiện, ta sẽ cho ngươi tận mắt nhìn thấy ta làm sao cưỡi hắn dưới háng. Người đâu? Xử lý đám phế vật này ngay tại chỗ, treo thi thể lên đỉnh tông cho ta, để răn đe. Tai họa kéo đến tông môn, vô số đệ tử tông môn ta tàn xác dưới tay con ác long đó. Ngươi còn dám đường hoàng đứng ở đây, không biết xấu hổ. Lâm Phong, ngươi thân là đệ tử Linh Sơn Tông, nhưng tai họa này là do ngươi gây ra. Nếu không muốn có người hy sinh vô tội nữa, cách duy nhất của chúng ta là đưa ngươi ra ngoài. Đúng vậy, Lâm Phong, hỗn độn thanh long bản tính xảo quyệt. Các người tưởng đưa ta qua đó là có thể đảm bảo tông môn bình an vô sự sao? Bây giờ việc cấp bách nhất là cần mọi người đoàn kết một lòng, cùng nhau đối phó với ác long. Ngươi là đồ sao chổi, ngươi hại tông môn thành ra thế này. Ngươi còn nói vớ vẩn cái gì vậy? Ta thấy xấu hổ thay cho ngươi đó Lâm Phong. Tham sống thì nói thẳng ra đi, đừng có ở đây tìm cớ che đậy. Lâm Phong ta từ lâu đã không sợ sinh tử, chỉ là nhắc nhở các vị đừng trúng kế ly gián của kẻ ác. Ta thấy tên yếu kém nhà ngươi chẳng qua chỉ muốn kéo dài thời gian mà thôi. Người đâu? Xử tử kẻ yếu kém này ngay tại chỗ cho ta. Đem thi thể đưa cho con ác long kia. Không ngờ Lâm Phong chưa đầy nửa canh giờ thật sự luyện thành cực hạn bất diệt đao thể. Thật là không thể tin nổi. Ta có lệnh bài tông chủ trong tay. Lâm Phong, đồ yếu kém nhà ngươi, dám làm trái tông môn sao? Lâm Phong, dù ngươi có bản lĩnh thông thiên, trước mặt tông chủ, ngươi cũng chỉ là một con kiến hôi. Lâm Phong, lệnh bài tông chủ này là vật thiêng liêng trang nghiêm. Nếu ngươi dám phản kháng một chút, thì chính là đối địch với cả tông môn. Hôm nay nhất định phải xử tử ngươi. Nghịch đô, dám bất kính với sư tôn của ta. Tại sao Thiết Sơn lại gọi Lâm Phong là sư tôn?
Trước đó đã được sư huynh chỉ điểm, Thiết Sơn chân nhân đã đột phá cảnh giới, cho nên muốn bái sư huynh làm thầy. Cũng chúc mừng sư tôn sau này lại có thêm một đồ tôn. Sư tôn, đệ tử đến muộn rồi. Đừng gọi bừa, ai là sư tôn của ngươi? Một ngày làm thầy, cả đời làm cha. Kể từ khi ngài làm linh căn của ta vững chắc, ngài chính là sư tôn của ta rồi. Nghịch đồ, còn không mau đền tội với sư tổ. Lão già, Thiết Sơn, ngươi dám đánh ta? Ta đánh người đấy thì sao? Hôm nay ta sẽ thanh lý môn hộ cho Tiêu Giao Phong. Ta có lệnh bài tông chủ trong tay. Ngươi dám làm trái tông môn sao? Còn không mau quỳ xuống. Lão già, vừa nãy không phải rất kiêu ngạo ngang ngược sao? Đến đây. Hôm nay ta sẽ cho những kẻ phản bội các ngươi cùng chôn thây với kẻ phế vật này. Đây là dấu hiệu của hỗn độn Thanh Long. Ta nói sao ngươi lại đột nhiên trắng trợn như vậy? Hóa ra ngươi chính là kẻ phản bội đã xúi giục tông môn. Hắc Long Văn Thân. Lý Tư Văn, Tiêu Giao Phong ta sao lại có loại đệ tử bại hoại như ngươi, hay cho một chiêu họa thủy đông dẫn? Cái tên phản bội tàn hạ đồng môn này, chúng ta suýt nữa đã mắc bẫy của ngươi. Lý Tư Văn, nếu không phải Lâm Phong xé toạc mặt nạ của ngươi, tự chứng minh sự trong sạch, chúng ta suýt chút nữa đã bị vu oan. Hôm nay ta sẽ lột bỏ tên cốt của ngươi, chặt đứt linh căn của ngươi, vĩnh viễn không được tu hành. Các vị trưởng lão, đều là do con ác long kia uy hiếp ta, ta bất đắc dĩ mới phải làm vậy. Xin cho ta một cơ hội nữa, xin cho ta một cơ hội nữa đi trưởng lão. Lâm Phong, Lâm Phong, ngươi không phải thần tử sao? Giúp ta cầu xin họ, cho ta một cơ hội. Ta nhất định sẽ làm người tốt, cho ta một cơ hội. Ta sẽ báo đáp Linh Sơn Tông thật tốt. Lâm Phong, trong giới tu luyện có đủ loại đan dược, nhưng lại không có thuốc hối hận. The film was translated and narrated by M-Media. Không hay rồi, trận pháp bị phá rồi. Cái này, một đám kiến hôi, còn vọng tưởng dùng pháp trận cấp thấp để ngăn cản ta. Ta chọc thủng pháp trận của các ngươi, cứ như chọc thủng một cái cửa sổ giấy thôi. Linh Sơn Tông thật là không có lấy một người đáng gờm. Không sao chứ? Con ác long này thực lực kinh người, e rằng vạn cổ đại đế Lâm Chân Chiêu đến cũng không phải đối thủ của hắn. Đồ Nhi, con mau đưa sư tỷ và sư muội đi trước đi. Không, con muốn tự tay xử hắn. Nhất định phải bảo vệ Linh Sơn Tông. Lão bằng hữu, chúng ta lại gặp nhau rồi. Ngươi đúng là mạng lớn thật đấy. Sau khi hồn phi phách tán, ngươi lại dựa vào hồn phách cường đại mà sống lại. Nhưng bây giờ, ngươi chỉ là một hạt bụi trúc cơ kỳ. Ta chỉ cần nhẹ nhàng dùng sức là có thể khiến ngươi nổ thành tro bụi. Kiếp trước ta ở Đấu La đại thế giới bị ngươi hãm hại. May mắn thay, ông trời đã cho ta một cơ hội. Lần này ta nhất định phải dạy dỗ thật tốt tên nghiệt xúc nhà ngươi. Lâm Phong, kiếp trước ta đã đoạt được thần vị của ngươi, nhưng ta vẫn luôn không thể chứng đắc đại đạo. Một ngày nọ, ta đột nhiên phát hiện, hóa ra hồn lực cường đại của ngươi đã lưu lạc đến mảnh đại lục này. Chỉ có xử ngươi thêm một lần nữa, đoạt lấy hồn phách của ngươi, đột phá cấm kỵ cuối cùng. Nghiệt xúc, chứng đạo dựa vào cứu độ chúng sinh tam giới, và lòng trắc ẩn sinh ra từ đó, chứ không phải dựa vào sự sát lục như ngươi. Từ bi, vậy ngươi hãy quỳ xuống, cầu xin Từ bi có thể cứu ngươi một mạng đi. Chịu trận đi. Đồ Nhi. Ôi trời, đáng sợ quá. Chẳng lẽ đây là thực lực của thiên tiên cảnh sao? Chỉ cần động ngón tay là có thể xoay chuyển trời đất. Lâm Phong trước sức mạnh khủng khiếp như vậy, chẳng khác nào châu chấu đá xe. E rằng còn chưa đến gần hắn đã bị dao động linh lực, chấn cho hồn phi phách tán rồi. Xem ra sư huynh thật sự đang gặp nguy hiểm. Lâm Phong, kiến hôi không thể lật đổ voi được đâu.
Ngươi vẫn nên ngoan ngoãn hủy bỏ tu vi, đưa hồn phách của ngươi cho ta. Nói không chừng ta còn có thể giữ cho bọn họ được toàn thây. Ta sẽ không để ngươi đạt được đâu. Đến nước này rồi còn cứng mồm, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Khoảng cách giữa ngươi và ta cứ như cách mấy tầng hư không vậy. Ngươi thật sự cho rằng có thể diệt được ta sao? Si tâm vọng tưởng, uy áp thật bá đạo, cứ như trời đất đều đang chấn động vặn vẹo. Cú đánh này nghe rằng là luyện thể của hóa thân cảnh đều sẽ bị đánh nát thành mảnh vụn. Sư tôn, lẽ nào ta vừa mới bái nhập môn hạ của ngài đã phải tiễn đưa ngài rồi sao? Càng ngày càng thú vị rồi. Vốn tưởng rằng áp chế cảnh giới là có thể dễ dàng nghiền nát ngươi thành cho bụi, không ngờ vẫn đánh giá thấp ngươi. Cái gì? Vừa rồi ta đã bộc phát ra toàn bộ linh lực của cứu cực bất diệt đao thể rồi, vậy mà hắn vẫn chỉ áp chế cảnh giới. Áp chế linh lực thật mạnh mẽ. Đầu của ta sắp nứt ra rồi. Lâm Phong, sư huynh, Đồ Nhi. Trảm Long đao giờ đây cùng Lâm Phong hợp làm một thể. Bây giờ đao thể vỡ nát, cho thấy đan điền của nó đều bị tổn hại, e rằng không sống được bao lâu nữa. Sư tôn, ta liều mạng với ngươi. Sư tôn, đồ vô dụng các ngươi có thể yên phận một chút không? Lâm Phong, ngươi mãi là bùn nhơ trong cống rãnh, định sẵn không thể làm nên trò trống gì. Chi bằng đưa hồn phách của ngươi cho ta, giúp ta chứng đắc đại đạo. Sư muội, mau rời khỏi đây, đừng bận tâm đến ta. Muội mau đi, không cho phép ngươi làm hại sư huynh của ta. Đi mau đi. Dĩnh Kỳ, dù thế nào cũng phải bảo vệ sư huynh. Lâm Phong, ngươi đúng là một tên si tình. Sư muội, Dĩnh Kỳ muội, sư muội, là sư huynh không tốt, đã làm hại muội. Sư muội, nể tình ngươi đã cầu xin ta, ta trả cô ta lại cho ngươi. Lâm Phong, kiếp trước ngươi dù sao cũng là một đấu la đại đế, kiếp này lại vì một nữ nhân mà khóc lóc thảm thiết, thật là mất hết mặt mũi. Thế gian có vạn ngàn chữ, chỉ có chữ tình làm người khổ đau nhất. Bây giờ ta sẽ tiễn ngươi đi đoàn tụ. Quả nhiên biết thời thế, biết rằng dãy dụa cũng vô ích. Chờ ngủm là lựa chọn tốt nhất của ngươi. Thiên trùng kiếp bách thế nan, vĩnh cổ vội vàng. Búng tay một cái, nhập hồng chân. Người đã đi, tình yêu trống rỗng. Thấy trời đất, thấy chính mình, thấy chúng sinh. Người vậy mà lại luyện thành vô lượng đao ý, vạn vật đều có thể làm đao. Không thể nào, ta đã hủy hoại đan điền của hắn rồi. Tính mạng đang treo chỉ mành, hắn đã luyện thành vô lượng đao ý bằng cách nào? Tuyệt đối không thể nào. Chắc chắn là ta bị ảo giác rồi. Luyện thành vô lượng đao ý cần cảm nhận vạn vật trời đất, chứng đắc đại đạo mới được. Một con kiến hôi nhỏ nhoi bị kẹt trong tình kiếp như ngươi đã luyện thành bằng cách nào? Chứng minh đại đạo không chỉ là chặt đứt tình cảm, còn là sau khi cảm nhận tình ý của chúng sinh trời đất
mà sinh ra lòng từ bi. Văn lý đại đạo ẩn chứa trong vũ trụ cũng không chỉ có thiện ý lạnh lẽo, mà là tình yêu mang lòng từ bi. Cố làm ra vẻ huyền bí, ta bây giờ sẽ khiến ngươi tan thành cho bụi. Một đao quy khư. Lâm Phong, Lâm Phong, ngươi đừng vui mừng quá sớm. Vừa rồi là ta sơ suất. Vừa rồi thứ ngươi đánh bại chỉ là một trong những phân thân của ta mà thôi. Ta còn sẽ quay lại. Ta nhất định sẽ lấy đi thần hồn của ngươi. Thần hồn của Dĩnh Kỳ đã bay vào dòng sông sao trời, không biết đi đâu. Dù có tìm về cũng khó sống lại. Nghe nói ở một vị diện khác của thần hư đại lục, ở đó có cách để hồi sinh sư muội. Dù gì ta cũng phải đi thử một lần. Đồ Nhi, sư tôn và Linh Tê sư tỷ giao cho con chăm sóc vậy. Sư tôn, người yên tâm đi, chúng con sẽ nhớ người. Lâm Phong, nghe nói đại lục ở vị diện khác tụ tập rất nhiều yêu thú tà ác. Đệ nhất định phải cẩn thận hơn. Linh Tê sư tỷ, yên tâm đi. Đệ đi đây.